Đơn ly hôn của Thư Tình. Ký đi. Cái gì? Thư Tình muốn ly hôn với tôi. Bất ngờ lắm sao? Cậu, một thằng ở rề. Thư Tình là minh tinh đang nổi. Cái khoảng cách một trời một vực này chẳng lẽ không khiến cậu cảm thấy bất lực và xấu hổ sao? Cậu cũng tự hỏi lòng mình đi. Với thân phận của cậu, xứng với Thư Tình sao? Thân phận của tôi không phải thứ mà cô có thể tùy ý đánh giá. Cậu, một tên giao đồ ăn, còn có thân phận nữa sao? Tôi nói cho cậu biết, Thư Tình đã nhận được thư mời tham gia dạ tiệc trao giải từ thiện rồi. Dạ tiệc từ thiện là do gia tộc số 1 Vân Quốc, Nhậm gia tổ chức đấy. Chỉ cần có thể có chút quan hệ với Nhậm gia, sau này tất cả các đạo diễn lớn ở Vân Quốc sẽ cầu xin Thư Tình đóng phim đấy. Chỉ vì một lá thư mời mà muốn cắt đứt tình cảm 5 năm của tôi và Thư Tình sao? Có phải là cậu đi giao đồ ăn rồi não để quên ở đâu rồi không? Thực tế một chút đi được không? Tình cảm của cậu đáng giá bao nhiêu tiền? Thư Tình đã được chọn làm người dẫn chương trình cho dạ tiệc trao giải từ thiện rồi. Cô ấy căn bản không cần thư mời. Cậu đúng là một kẻ cặn bã không biết trời cao đất dày. Người dẫn chương trình của các dạ tiệc trao giải từ thiện trước đây đều là những người quan chức quyền quý, phú hào danh lưu. Chúng tôi có thể lấy được thư mời đã là phúc đức lớn lắm rồi. Người dẫn chương trình, cậu chỉ cần đồng ý với tôi, sau này đừng làm phiền Thư Tình nữa. Biết đâu sang năm cô ấy sẽ có cơ hội này đấy. Tôi nói năm nay là cô ấy, vậy thì chính là cô ấy. Chẳng lẽ cậu cho rằng cậu họ Nhậm là có thể có quan hệ với Nhậm ra sao? Nhậm Tiêu Giao, cậu có chút lương tri thì ký đi. Đừng làm phiền Thư Tình nữa. Để Thư Tình đến gặp tôi. Cậu ký đơn ly hôn trước rồi nói. Không thể nào. Để Thư Tình tự mình nói với tôi. Nhậm Tiêu Giao, tên giao hàng cặn bã nhà cậu, cậu thật là thô lỗ hết sức. Cậu làm gì vậy? Không phải cô nói tôi thô lỗ sao? Vậy thì tôi không cần phải dịu dàng với cô. Dừng tay. Nhậm Tiêu Giao, anh điên rồi sao? Sao lại dám động tay với chị Trần ở ngoài đường thế này? Tôi chỉ muốn đích thân hỏi em một câu. Có phải em thật sự muốn ly hôn không? Phải. Nhậm Tiêu Giao, anh vẫn chưa hiểu sao? Người ta đều muốn vươn lên vị trí cao hơn. Đợi tôi tham gia xong dạ tiệc trao giải từ thiện, khoảng cách giữa anh và tôi giống như hào sâu vậy. Tình cảm của chúng ta chẳng lẽ không quan trọng hơn tiền bạc sao? Tình cảm cũng cần tiền bạc để duy trì. Xe của anh là tôi mua, quần áo của anh đều là tôi mua. Anh lấy gì để nói chuyện tình cảm với tôi? Đây là một căn hộ cao cấp ở Thúy Hồ Thiên Địa, Dương Thành. Thêm 1 triệu nữa để anh sống cuộc sống mà anh muốn. Chút tiền này tôi thật sự không để vào mắt. Đối với em, tài sản, địa vị thật sự quan trọng đến vậy sao? Nhậm Tiêu Giao, những gì tôi muốn anh căn bản không thể cho tôi. Tôi biết anh chưa từng trải qua cuộc sống thượng lưu. Cầm lấy đi. Đến Bạch Kim Hãn gọi một kỹ nữ đắt nhất. Thư Tình, tôi nói cho em biết, em có được như ngày hôm nay đều là do tôi cho. Nếu không có tôi, chỉ trong vòng 5 năm ngắn ngủi, làm sao em có thể từ một diễn viên tuyến 18 leo lên vị trí ảnh hậu? Im miệng. Tôi lăn lộn trong giới này, phải tiếp rượu mua vui mới có được ngày hôm nay. Nhặt lòng tự trọng đáng thương của anh lên đi. Đừng làm khó nhau nữa. Người khó xử không phải là tôi, mà là em. Nói nhiều vô ích. Nhậm Tiêu Giao, chúng ta đừng dây dưa nữa. Nếu anh cảm thấy tiền ít, được, tôi thêm. Em thật sự nghĩ rằng sự hy sinh của tôi có thể dùng tiền để đo đếm sao?
Nhậm Tiêu Giao, chúng ta chia tay trong êm đẹp đi. Câu này thật hay. Chia tay trong êm đẹp. Thư tình, em tự lo lấy bản thân đi. Sau này, tôi sẽ không còn bất kỳ sự giúp đỡ nào đối với em nữa. Thư tình tôi có được ngày hôm nay đều dựa vào nỗ lực của chính mình. Rốt cuộc vẫn là bùn loãng chết không lên tường. Nếu nói đến sự giúp đỡ, Kha thiếu gia của Kha gia mới là người cho Thư tình sự giúp đỡ lớn nhất. Ngay cả thiệp mời tham dự dạ tiệc trao giải từ thiện cũng là do Kha thiếu gia cho. Kha tá, thật là ao tủ tôm cá nhiều. Kha tá cậu ta, ngay cả tư cách lau giày cho tôi cũng không có. Nhậm Tiêu Giao, Kha tá, thái tử gia của An Nghĩa Minh, đã đầu tư vào nhiều ngôi sao nổi tiếng như Tứ Đại Thiên Thương và Tứ Đại Hoa Vàng. Tầm nhìn quyết định cục diện. Một người nhỏ bé như anh thích thể hiện sức mạnh của mình với người khác, tôi không trách anh. Nhưng mà anh ngay cả tư cách để tôi nổi giận cũng không có. Kha thiếu gia, sao anh lại đến đây? Tôi nhận được tin nội bộ, người dẫn chương trình dạ tiệc năm nay do Thư tình đảm nhận, cho nên tôi đặc biệt đến chia sẻ tin tốt này. Trời, thật sao? Một khi Thư tình làm người dẫn chương trình, sự nghiệp sẽ rực rỡ như sao, tiền cát xê tăng gấp đôi đó. Kha thiếu gia, anh đúng là thần thông quảng đại, ngay cả cơ hội như vậy cũng có thể giúp Thư tình tranh thủ được. Cảm ơn Kha thiếu gia. Việc dạ tiệc trao giải từ thiện, chọn ai là người dẫn chương trình, mình là người có thể quyết sao? Nhưng nếu như họ đã hiểu lầm, vậy thì đúng ý mình rồi. Chỉ là người dẫn chương trình nhỏ bé của dạ tiệc trao giải từ thiện thôi mà. Chỉ cần là thứ Thư tình muốn, dù là lên trời hái sao, tôi đều sẽ đáp ứng cô ấy. Kha tá, anh bớt sĩ diện đi. Chuyện người dẫn chương trình có liên quan gì đến anh? Đó là tôi sắp xếp cho Thư tình. Câm miệng, anh thật sự làm tôi quá thất vọng. Ở trên người anh, ngay cả trách nhiệm và gánh vác cơ bản nhất của một người đàn ông tôi cũng không nhìn thấy. Tốt, tôi không có trách nhiệm, tôi không gánh vác. Người dẫn chương trình dạ tiệc trao giải từ thiện cứ coi như là quà ly hôn tôi tặng em. Thư tình, em đừng hối hận. Cậu đang giả vờ cái gì vậy? Đủ rồi, đừng nói nữa. Chia tay trong hòa bình đi. Thư tình, cô đúng là quá lương thiện. Cô cứ chờ xem, cậu ta rời xa cô, ngay cả một cô thôn nữ cũng sẽ không gả cho cậu ta. Thôn nữ không gả, tôi gả. Diệp Gia Hân, người yêu thời thơ ấu của Nhậm Tiêu Giao, thiên kim của gia tộc lớn thứ hai ở Vân Quốc, số đo 3 vòng, 88, 60, 9, 16. Anh Tiêu Giao, anh cuối cùng cũng ly hôn rồi, thật tốt. Gia Hân, sao em lại về đây? Cái này, đây là làm gì vậy? Em nghe nói, anh muốn ly hôn nên không ngừng nghỉ chạy về ngay. Cái này là thẻ phòng biệt thự Vạn Liễu Hoa Viên, Kim Thành Vạn Liễu Hoa Viên. Đó là khu nhà giàu hàng đầu của Vân Quốc, nơi mà 1 mét vuông có giá 1 triệu. Cái này là chìa khóa ga ra biệt thự. Tất cả siêu xe em đều mua 2 chiếc, đều là phiên bản giới hạn hàng đầu. 1 chiếc để lái, 1 chiếc để dự phòng. Thật hay giả vậy? Mỗi một chiếc xe này đều có giá trị 30 triệu. Cái ga ra này phải mấy trăm tỷ đó. Cái này là nhân sâm cao linh ngàn năm, trị bách bệnh, sống lâu thêm tuổi. Nghe nói bổ thận lắm đó. Các tập đoàn tài chính lớn của Vân Quốc gần đây bỏ vốn lớn tranh nhau, có người trả mấy chục tỷ cũng không mua được nhân sâm cao linh ngàn năm.
Anh Tiêu Giao, viên kim cương lớn nhất thế giới, trái tim bầu trời đang ở Nhậm gia. Cái này của em là viên kim cương lớn thứ hai, ngôi sao đại dương. Anh Tiêu Giao, đây đều là của hồi môn của em. Anh nguyện ý cưới em không? Cô gái này là ai vậy? Sao mà giàu thế? Nhưng thế lực ở Vân Quốc chẳng phải chỉ có 2 gia tộc thôi sao? Gia tộc đứng đầu là Nhậm gia và gia tộc thứ hai là Diệp gia. Cô ta là thiên kim Nhậm gia hay là thiên kim Diệp gia? Không thể nào là thiên kim của 2 đại gia tộc được. Nhậm Tiêu Giao như một kẻ hạ đẳng đi giao đồ ăn, ngay cả tư cách liếm giày cho người của 2 đại gia tộc cũng không có. Vị tiểu thư này, hình như cô nhận nhầm người rồi thì phải. Nhậm Tiêu Giao anh ta chỉ là một kẻ ăn bám thối tha. Tôi bảo mà, tại sao lại không cần thư tình, bồi thường ly hôn? Thì ra là đã sớm trèo lên được người phụ nữ khác rồi. Đám cha nam bây giờ, lúc thư tình đòi ly hôn còn giả bộ làm ra vẻ rất tủi thân nữa chứ. Nhậm Tiêu Giao, tôi thật không ngờ anh lại là người như vậy. Xem ra 5 năm nay tình cảm anh dành cho tôi đều là giả dối. Thư tình, không cần phải tức giận. Những người thấy tiền là sáng mắt như Nhậm Tiêu Giao tôi gặp nhiều rồi. Cô xem đi, lát nữa thôi anh ta sẽ như kẻ cặn bã mà bám lấy vị tiểu thư này cho xem. Anh Tiêu Giao, anh có nguyện ý cưới em không? Tôi không nguyện ý. Tôi vừa mới giải thoát khỏi xiềng xích hôn nhân. Bây giờ tôi muốn tận hưởng cuộc sống của một người đàn ông độc thân. Anh Tiêu Giao, em biết rồi. Nhưng mà em tuyệt đối sẽ không từ bỏ anh đâu. Nhậm Tiêu Giao, có phải anh đi giao đồ ăn mà để quên cả não ở đâu rồi không? Người đẹp tuyệt trần như vậy, cho không anh còn từ chối. Tôi thấy là chắc chắn cậu ta đã thuê một đám quần chúng diễn kịch trước mặt chúng ta thôi, để đến lúc ly hôn rồi chọc tức thư tình nhà chúng ta đấy mà. Đúng vậy, như vậy mới giải thích được. Cái thẻ này chắc là thẻ thành viên siêu thị thôi, còn cái chìa khóa này chắc là chìa khóa nhà vệ sinh công cộng. Nhân sâm cao ly ngàn năm cái quái gì? Tôi thấy nó là củ cải thối thì có. Nhậm Tiêu Giao, nếu anh muốn diễn kịch thì có thể tìm một biên kịch nào tốt hơn được không? Không ngờ nhanh như vậy đã bị tôi vạch trần rồi. Muối mà bà đây đã ăn còn nhiều hơn cơm mà cậu đã ăn đấy, còn dám ra vẻ trước mặt tôi. Cô ăn mặn thế, không sợ bị phù sao? Nhậm Tiêu Giao, anh vẫn còn ấu trĩ như vậy. Tìm một con hồ ly tinh diễn kịch trước mặt ảnh hậu, thật đúng là không biết lượng sức mình. Cầm miệng, cô còn dám vũ nhục Gia Hân, tôi đánh phế mồm cô. Anh Tiêu Giao, anh thật tuyệt vời. Nhậm Tiêu Giao, thư tình, chúng ta không chấp nhặt với cậu ta. Cô là người dẫn chương trình của buổi dạ tiệc trao giải từ thiện, nói thêm một câu với cậu ta đều là mất thân phận thôi. Người như cậu ta chỉ xứng ở cái nơi thối giữa của tầng lớp xã hội thấp kém. Chúng ta đi thôi. Việc cô ly hôn với anh Tiêu Giao là việc cô làm sai lầm nhất trong cuộc đời này. Đến lúc đó đừng hối hận đó. Ngày hôm sau, dạ tiệc trao giải từ thiện. Đẹp quá đi, không hổ là Kha thiếu gia, một tay bồi dưỡng ra. Đương nhiên rồi, Kha thiếu gia chính là thái tử của An Nghĩa Minh. Đơn vị tổ chức tối nay còn có gia chủ Kha gia nắm trong tay Cự Thịnh Vĩnh Hanh, tập đoàn giải trí lớn thứ hai. Dân trong giới đều gọi anh ta là Cửu Long Hoàng đế. Liễu Lệ Nhạn, người dẫn dắt thư tình trong giới giải trí, má mì nổi tiếng trong giới giải trí. Số đỏ 3 vòng 92 70 98. Nhậm Tiêu Giao, sao anh lại ở đây?
Có người mời tôi đến. Người ta là bảo anh đem đồ ăn giao đến trước cửa phòng tiệc, chứ đâu có bảo anh vào đây. Anh nói có người mời anh. Thiệp mời của anh đâu? Thư tình. Cô cũng tin lời cậu ta sao? Một tên hạ đẳng giao đồ ăn như cậu ta, lấy đâu ra thiệp mời dự tiệc thượng lưu chứ? Tôi thấy chúng ta nên tránh xa cậu ta một chút thì hơn. Tôi quả thật không có thiệp mời. Tôi đã bảo rồi mà, đồ phế thải chưa bao giờ làm người ta thất vọng. Anh ngay cả thiệp mời cũng không có. Vậy anh dựa vào thủ đoạn gì để vào đây? Chắc là người ta mang đồ ăn lén la lén lút đi theo sau vào đây, hoặc là chui từ nhà vệ sinh vào. Bảo an của buổi tiệc này cũng không được rồi. Sao lại để cái thứ phế thải này trà trộn vào được? Nhậm Tiêu Giao, đây không phải là nơi anh nên đến. Tôi khuyên anh đó mau cút ra ngoài đi. Nếu không, lát nữa để Tam đại gia tộc nhìn thấy thì khó coi lắm đó. Chỉ sợ Tam đại gia tộc thấy tôi ở đây, sắc mặt của các người sẽ còn khó coi hơn. Có khó coi hơn bộ đồ của anh không? Tôi nói cái loại nghèo rớt mồng tơi như anh đó có phải là chưa từng đến loại tiệc này không? Mặc cái loại đồ này lên là đến luôn. Chắc là cho rằng đi cấy lúa sao? Cậu xem, Kha thiếu gia mặc bộ này là tìm nhà thiết kế riêng của Vân Quốc thiết kế đó, trị giá 200.000 tệ. Đủ để cậu nhịn ăn nhịn uống đi giao đồ ăn mấy năm trời. Cái loại phế vật ở rể bị đuổi ra khỏi nhà như cậu cũng xứng uống loại rượu này sao? Tôi cho cậu uống đã luôn. Nhậm Tiêu Giao, anh làm gì vậy? Đây là mẹ tôi. Chính vì là mẹ của cô nên bây giờ bà ấy mới có thể đứng ở đây. Tôi không có thiệp mời, nhưng bữa tiệc này tổ chức là vì tôi đấy. Cô đã thấy vị hoàng đế nào vào hoàng cung mà cần vé vào cửa chưa? Tôi thích mặc áo phông là vì nó thoải mái. Tỷ phú toàn cầu Mark Zuckerberg cũng thích mặc áo phông. Chỉ có mấy người mới giàu như các người mới suốt ngày thích mặc vest. Tiện thể nói một câu, bộ vest 200.000 tệ tôi thật sự chưa mặc bao giờ. Vest của tôi toàn từ 1 triệu tệ trở lên. Điên rồi. Tôi thấy cậu chính là không chấp nhận được sự thật ly hôn với Thư Tình, nên tinh thần có vấn đề rồi. Tôi thấy cậu ta đúng là bị thần kinh. Bây giờ chuyển ra khỏi Thúy Hồ Sơn Trang, khu nhà giàu như thế này, e rằng chỉ có thể ngủ gầm cầu thôi. Từ thiên đường rơi xuống địa ngục ngay lập tức, e rằng ngã hỏng cả não rồi. Bây giờ tôi đi gọi người đuổi tên phế vật này ra ngoài. Khoan đã. Nhậm Tiêu Giao, tôi biết ly hôn là đả kích anh rất lớn, nhưng xin anh đừng làm phiền tôi nữa. Bồi thường ly hôn tôi sẽ tăng gấp đôi cho anh. Cũng xin anh nhìn cho rõ, chúng ta không phải là người cùng thế giới. Nếu anh cứ nhất quyết ở lại đây, vậy thì tìm một góc nào đó đi. Tôi không muốn người khác hiểu lầm quan hệ của chúng ta, ảnh hưởng đến buổi lễ tối nay. Hôm nay vị trí này tôi ngồi chắc rồi. Cậu đúng là một kẻ quỷ nghèo không có kiến thức. Cậu trà trộn vào đây là xong chuyện sao? Mỗi bàn ở đây đều được xếp theo giá trị tài sản. Giá trị tài sản chục triệu thì ngồi bàn số 3 chỉ có giá trị tài sản tỷ đô mới được ngồi bàn số 1. Nếu không phải vì Thư Tình là người chủ trì buổi tiệc tối nay, bàn số 1 ngay cả cô ấy cũng không có tư cách ngồi. Nhậm Tiêu Giao, anh nghe rõ đây. Vị trí này e rằng chỉ có bên tổ chức Kha thiếu gia mới có tư cách ngồi thôi. Không sai, Kha thiếu gia không những sở hữu gia sản hùng hậu,
mà còn có quan hệ sâu rộng với tam đại gia tộc ở Vân Quốc. Có thể quyết định người chủ trì dạ tiệc trao giải từ thiện là ai. Mối quan hệ này, cho dù là nhìn khắp Hồng Kông, cũng không ai sánh bằng. Kha gia ở Hồng Kông mặc dù có chút thế lực, nhưng những vị khách quý ở dạ tiệc trao giải từ thiện đều là những trâm anh thế Việt từ khắp nơi đến. Không phải ai cũng được ngồi ở đó. Thôi Thư Tình, vì anh ta cứ khăng khăng đòi ở lại đây, tôi cũng không muốn ngồi cùng bàn với anh ta. Lát nữa chúng ta tìm đại một chỗ phía sau ngồi. Dù sao thì tôi cũng muốn khiêm tốn một chút. Nhậm Tiêu Giao, khi nào anh mới học được Kha thiếu gia đây? Người ta vừa có tiền lại vừa khiêm tốn, còn anh thì nghèo khó lại còn vô lý. Bây giờ anh ngồi ở vị trí này khiến Kha thiếu gia phải rời đi, anh không thấy xấu hổ sao? Thư Tình, cô ngốc thật đấy. Trước khi các người đến, tôi đã ngồi ở đây rồi. Vẫn còn không hiểu điều này có nghĩa là gì sao? Có nghĩa là cậu đúng là một tên nhà quê, không có kiến thức. Đến cả chỗ ngồi trong yến tiệc cũng dám tranh giành lung tung. Tôi thấy cậu ta đúng là đầu óc có vấn đề. Tôi thấy là đầu óc của cô có vấn đề thì có. Trời, đây là thiên kim tiểu thư nhà nào vậy? Tuyệt sắc mỹ nữ. Hôm nay những người đàn ông có mặt ở đây thật là có phúc lớn rồi. Đừng nói là đàn ông, đến tôi là phụ nữ còn thấy cô ấy rất đẹp. Đứng trước mặt cô ấy, Thư Tình hoàn toàn thua kém. Mọi người có để ý đến trang sức trên người cô ấy không? Đó chính là bác Âu trị giá mấy chục triệu đó. Anh Tiêu Giao, anh xem hôm nay em trang điểm thế nào? Đơn giản là kinh diễm toàn trường. Mỹ nữ, cô trang điểm lên quả thật có chút sắc. Với vẻ đẹp của cô, hoàn toàn có thể trong buổi tiệc hôm nay tùy ý chọn lấy một bạch mã hoàng tử. Nhưng tại sao lại nghĩ không thông thế này? Nhất định phải chọn một tên ăn mày thối tha. Chẳng lẽ cô muốn cùng anh ta đi giao đồ ăn sao? Thì ra là tiểu mỹ nhân này. Bộ trang sức Bắc Âu trên cổ cô cũng là đồ giả đấy nhỉ? Một cô nàng lẳng lơ, một tên ăn mày nghèo kiết xác. Hai người các người đúng là rất xứng đôi đấy. Xứng đôi thì đúng là xứng đôi, nhưng trong hoàn cảnh hôm nay e là không thích hợp đâu nhỉ? Đây chính là dạ tiệc trao giải từ thiện đẳng cấp, chứ không phải là hội phối giống lợn nái gì đó. Cô tiện nhân, cô dám đánh tôi. Đợi ra ngoài rồi. Cái tay này của cô đừng hòng giữ được. Tiện nhân kia, cô lại dám đánh Kha thiếu gia. Cô có biết Kha gia có thế lực như thế nào ở Hồng Kông không? Chẳng lẽ cô cũng giống như Nhậm Tiêu Giao, cái tên cặn bã này không biết trời cao đất dày sao? Kha thiếu gia chính là bên tổ chức dạ tiệc đấy, là quý khách của Nhậm gia. Cô dám bất kính với cậu ta như vậy, Nhậm gia sẽ không bỏ qua cho cô đâu. Nghe thấy không? Nhậm gia sẽ trách tội em đấy. Trách em đánh quá nhẹ. Anh Tiêu Giao, anh lại trêu em rồi. Nhậm Tiêu Giao, anh đừng quá đáng. Có chuyện gì chúng ta có thể nói sau. Tôi không cần biết anh và người phụ nữ này có gian tình gì hay không. Dạ tiệc trao giải hôm nay rất quan trọng đối với tôi. Tôi không hy vọng xảy ra một chút sai sót nào. Mau chóng mang người phụ nữ này đi, nhường chỗ lại cho Kha thiếu gia. Cho dù bàn số 1 tôi và anh Tiêu Giao nhường lại, anh ta cũng không dám ngồi đâu. Bản thân mình là hạng người gì, anh ta tự mình nên biết rõ. Kha thiếu gia chỉ là khiêm tốn thôi. Các người còn được đằng chân lên đằng đầu nữa sao? Đến đây Kha thiếu gia, hôm nay anh cứ ngồi ở đây để cho lũ hạ đẳng này mở mang tầm mắt. Thế nào mới là hào môn thực sự? Kha tá, anh đừng tưởng rằng người nên ngồi ở đây có việc nên không đến được. Không ngại nói cho anh biết, anh ta đến rồi. Ở đâu?
Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt đây này. Chính là tôi. Anh dám chơi tôi? Cái tên giao đồ ăn thối tha, cũng xứng ngồi bàn số 1 sao? Thư tình, tôi đã nói từ lâu rồi, đầu óc người này có vấn đề. Còn không mau tìm bảo vệ, tống cổ cậu ta ra ngoài. Nhậm Tiêu Giao, anh có thể đừng làm loạn nữa. Chia tay trong êm đẹp không được sao? Tại sao anh cứ phải ở trong thời điểm bước ngoặt sự nghiệp quan trọng nhất cuộc đời tôi, liên tục gây sự với tôi, khiến tôi phải chịu sự chỉ trỏ của khách khứa? Thừa nhận Kha thiếu gia giỏi hơn anh, khó vậy sao? Người ta luôn hết lòng giúp đỡ tôi trong sự nghiệp, còn anh thì sao? Ngoài gây rối ra thì còn làm được gì? Thư tình, tôi không ngờ cô lại ngu ngốc đến mức này. Vốn dĩ vị trí người dẫn chương trình của dạ tiệc trao giải từ thiện là món quà cuối cùng tôi tặng cho cô. Nếu cô không chịu nhận như vậy, vậy thì đành thay luôn người dẫn chương trình thôi. Nếu không phải tên vô dụng như cậu khiến người khác chán ghét, tôi còn thấy khá thích nói chuyện với cậu đấy. Vì sự vô tri của cậu đó luôn có thể mang đến cho tôi rất nhiều niềm vui. Cậu có thể có chút kiến thức thông thường được không? Dạ tiệc trao giải từ thiện được phát sóng trực tiếp trên toàn cầu. Đèn và vũ đạo của buổi tiệc này đều đã được sắp xếp trước một tuần rồi. Người dẫn chương trình lại càng là nhân vật trung tâm của cả dạ tiệc. Bây giờ dạ tiệc sắp bắt đầu rồi. Vào thời điểm quan trọng này, người có thể thay đổi quy trình e rằng chỉ có vị khách quý cao nhất của buổi tiệc tối hôm nay, đại tiểu thư Nhậm gia, Nhậm Phỉ Phỉ đích thân đến thôi. Nhưng mọi người nhìn biểu cảm trên mặt cậu ta xem, nghiêm túc biết bao. Người này mà không vào giới giải trí làm diễn viên, thật đáng tiếc. Giới giải trí tôi còn chẳng thèm vào. Cái giới mà tôi lăn lộn không phải là nơi mà anh có thể tùy tiện bôi nhọ. Anh Tiêu Giao của tôi cũng không phải là người mà cô có thể tùy tiện bôi nhọ. Thay người dẫn chương trình Thư tình như đã định, để Phỉ Phỉ đích thân dẫn chương trình. Chào mừng mọi người đến với dạ tiệc trao giải từ thiện thường niên. Người dẫn chương trình của dạ tiệc hàng năm đều được mong đợi. Người dẫn chương trình năm nay có phải mọi người cũng rất mong chờ không? Sau đây tôi xin tuyên bố dạ tiệc trao giải từ thiện năm 2023. Người dẫn chương trình của dạ tiệc trao giải là Thư tình. Người dẫn chương trình đổi rồi, không phải Thư tình. Ông chủ nói để Phỉ Phỉ làm người dẫn chương trình. Là Thư tình hay Lâm Chí Linh nhỉ? Thực ra không phải ai cả. Năm nay rất đặc biệt, do thiên kim tiểu thư Nhậm gia, Nhậm Phỉ Phỉ đích thân chủ trì. Nhậm tiểu thư hiện giờ vẫn còn đang trên đường đến, xin quý vị chờ đợi trong giây lát. Sao lại thế này? Chẳng phải đã định là Thư tình từ lâu rồi sao? Tôi đoán chắc chắn là Thư tình đắc tội với nhân vật lớn nào đó. Cô xem, cô ta và cái người mặc áo phông kia dây dưa cả một buổi tối. Kha thiếu gia, chuyện gì vậy? Kha thiếu gia, anh mau hỏi xem vì sao Nhậm gia lại đổi người dẫn chương trình? Không lẽ nào thật sự là vì một câu nói của cái thứ phế thải này? Chuyện thay đổi lớn như vậy, làm sao mà mình biết được? Tôi hiểu rồi, nhất định là có nhân vật lớn nào đó thấy Thư tình và cái tên cặn bã này dây dưa không rõ ràng, lo lắng làm mất đi đẳng cấp của buổi tiệc này nên mới tạm thời hủy bỏ. Nhậm Tiêu Giao, cậu đúng là sao chổi mà. Cậu không muốn Thư tình được tốt đẹp sao? Một buổi tiệc lớn như thế này, người dẫn chương trình không thể vì tôi và Nhậm Tiêu Giao nói vài câu mà bị hủy bỏ được, chắc chắn là có nguyên nhân khác. Kha thiếu gia, anh có thể gọi cho Nhậm tiểu thư để hỏi thử xem sao không? Nhậm tiểu thư là thiên kim của gia tộc hàng đầu Vân Quốc, làm sao mình có số điện thoại cô ấy được? Sao vậy Kha thiếu gia? Chẳng lẽ anh căn bản là không có số điện thoại của Nhậm Phỉ Phỉ? Số điện thoại của Nhậm tiểu thư đương nhiên tôi có, chỉ là dạo gần đây đổi điện thoại mới nên chưa kịp lưu thôi. Kha thiếu gia, một vị tổng tài lớn như anh, chẳng lẽ chuyện này không có trợ lý giúp anh xử lý sao? Tôi sẽ gọi điện cho trợ lý của tôi ngay bây giờ, bảo cậu ta gửi số điện thoại của Nhậm tiểu thư
Cho tôi đây. Khốn kiếp. Thôi còn nước còn tát. Mẹ mình. Mẹ đã lăn lộn trong giới giải trí nhiều năm như vậy, nhất định sẽ biết cách giải quyết vấn đề. The film was translated and narrated by M Media. Alo, con trai. Trợ lý Lưu. Là mẹ đây. Gửi số điện thoại của Nhậm Phỉ Phỉ cho tôi. Mẹ đang ở thẩm mỹ viện đây này. Cái gì? Cậu nghe không rõ sao? Tôi bảo cậu gửi số điện thoại của Nhậm Phỉ Phỉ cho tôi. Con làm cái gì vậy? Nhậm Phỉ Phỉ là nhân vật cỡ nào? Sao mẹ có số điện thoại của cô ta được? Làm sao đây? Ngay cả mẹ cũng không có. Bà muốn tìm Nhậm Phỉ Phỉ sao? Cô ấy cũng là khách hàng ở tiệm chúng tôi. Tôi có số điện thoại của cô ấy. Đúng, chính là cái người hay gọi điện cho tôi. Đến cả thời gian nghe máy tôi còn không có. Nhậm Phỉ Phỉ đó. Gửi số điện thoại của cô ấy cho tôi đi. 13663. Cũng giỏi diễn thật đấy. Đây căn bản không phải là số điện thoại của Phỉ Phỉ. Mặt có đau không? Đến cả người dẫn chương trình đều là Kha thiếu gia giúp Thư Tình sắp xếp. Sao anh ta có thể không có số điện thoại của Nhậm tiểu thư chứ? Kha thiếu gia luôn đứng ra vào thời điểm Thư Tình gặp khó khăn để tìm cách giải quyết. Còn cậu chỉ là một khúc củi mục, cho vào lò lửa cũng không cháy nổi, chỉ biết đứng đó xem kịch thôi. Đúng vậy, màn kịch giả tạo bị vào mặt. Một thằng nhà quê như tôi thích xem nhất. Kha thiếu gia, anh mau hỏi Nhậm Phỉ Phỉ đi. Tôi còn cơ hội làm người dẫn chương trình không? Nếu không có thì cho tôi một tiết mục cuối cùng đi. Thư Tình, anh ta vẫn luôn lấy một số điện thoại giả lừa cô. Bây giờ cậu gọi ngay đi. Nếu đối phương là Thiên Kim Nhậm gia, Nhậm Phỉ Phỉ, tôi lập tức rời khỏi buổi tiệc này. Tôi và anh Tiêu Giao cùng nhau rời đi. Kha thiếu gia, anh mau gọi đi, để cậu ta xem thực lực của anh. Sự khác biệt giữa anh và cậu ta là một trời một vực. Nếu đã thích xem vả mặt như vậy, Kha thiếu gia, vậy thì cậu hãy cho cậu ta nếm thử cái mùi vị của vả mặt đi. Được. Nhậm Tiêu Giao, đây là do anh nói đó. Anh cứ chờ bỏ mạng đi. Chờ đã. Bây giờ mới biết sợ sao? Lát nữa thì lâm vào cảnh khó xử. Cái cảnh tượng này sẽ khó coi lắm đấy. Hôm nay sẽ cho cậu cút khỏi buổi tiệc. Sau này thì cũng xin cậu đừng có mà lảng vảng bám lấy Thư Tình nữa. Nhậm Tiêu Giao, anh có thể đừng làm loạn nữa được không? Là do chính anh lúc đầu đòi đi, bây giờ lại hối hận. Tôi không hối hận. Nếu đối phương thật sự là Thiên Kim Nhậm gia, hai chúng tôi lập tức rời đi. Nếu không phải thì sao? Kha thiếu gia, anh phải làm sao đây? Nếu không phải Nhậm Phỉ Phỉ, ông đây bỏ ra khỏi đây. Kha thiếu gia bằng lòng cược với một tên giao đồ ăn như cậu. Đó là sự rộng lượng của anh ấy. Đối với anh ấy mà nói, đây là một ván cược căn bản sẽ không thua. Chỉ cần xem con bài của đối phương có làm anh ấy hài lòng hay không thôi. Đừng nói nhảm nữa, gọi đi, bật loa ngoài. Alo, cô là Nhậm Phỉ Phỉ phải không? Đúng vậy, tìm tôi có việc gì? Nhậm Tiêu Giao, mất mặt đủ chưa? Đi mau. Thư Tình, con nhỏ tiếng thôi. Đừng để Nhậm tiểu thư tưởng rằng con và cái tên phế thải này vẫn còn dây dưa không rõ ràng. Nhậm Tiêu Giao, cậu còn mạnh miệng. Tôi cho cậu 3 giây. Cậu mau cút đi. Nếu không, tôi sẽ gọi bảo vệ đó. Đừng diễn nữa. Tôi biết cô không phải Nhậm Phỉ Phỉ. Tôi chính là Nhậm Phỉ Phỉ. Cô chắc chắn cô là Thiên Kim Nhậm gia, Nhậm Phỉ Phỉ sao? Cái gì mà Thiên Kim Nhậm gia chứ? Nếu tôi mà có nhiều tiền như vậy, tôi còn làm nhân viên vệ sinh làm quái gì? Gì? Cô? Một nhân viên vệ sinh như cô đến thẩm mỹ viện làm gì? Nhân viên vệ sinh thì sao chứ? Không được đến thẩm mỹ viện sao? Khách hàng mới trải nghiệm chỉ có 68 tệ. Cút nhanh đi. Kha thiếu gia, chuyện gì vậy? Anh không biết Nhậm Phỉ Phỉ sao?
Vậy vị trí người dẫn chương trình này không phải anh sắp xếp cho tôi sao? Thư tình, lẽ nào sự thật còn chưa đủ rõ ràng sao? Thư tình, những năm nay ai thật lòng đối tốt với cô còn nhìn không ra sao? Một người giao đồ ăn như cậu, đừng có giả tạo ở đây. Kha thiếu gia, với tư cách là bên tổ chức buổi tiệc này, mỗi ngày đều rất bận rộn. Gọi nhầm một cuộc điện thoại không phải là chuyện rất bình thường sao? Đúng vậy, trùng tên trùng họ, chuyện đó quá bình thường đi chứ. Kha thiếu gia này, trong điện thoại đến số điện thoại của nhân viên vệ sinh cũng lưu, chứng tỏ Kha thiếu gia rất quan tâm đến cấp dưới. Chỉ là trợ lý nhầm lẫn, đưa nhầm số điện thoại thôi mà. Mình còn đang lo, không biết phải làm thế nào. Không ngờ bọn họ ngốc như vậy, đều giúp mình giải thích hết rồi. Anh Tiêu Giao, hay là thôi đi, anh vĩnh viễn cũng không gọi dậy được. Một đám giả vờ ngủ. Trước mặt tôi giả vờ ngủ thì được, giả vờ nguy hiểm thì không được. Kha thiếu gia, tôi cho anh thêm một cơ hội nữa. Gọi Nhậm Phỉ Phỉ thật đến đây. Tôi đã bảo trợ lý của tôi gửi tin nhắn cho Nhậm Phỉ Phỉ rồi. Cô ấy nói đến ngay đây. Ai đang tìm tôi? Tiêu Giao, cậu ăn mặc cũng quá lố lăng rồi đấy. Tôi còn tưởng là Nhậm tổng thật đến cơ đấy. Thì ra cũng chỉ là tình nhân của Nhậm Tiêu Giao thôi. Thư tình, cô xem đi, Nhậm Tiêu Giao sau lưng cô bận rộn biết bao. Nhậm Tiêu Giao, cậu rốt cuộc sau lưng Thư tình còn lén lút với bao nhiêu người phụ nữ nữa. Thư tình ly hôn với cậu, quả thật là đúng đắn. Nhậm Tiêu Giao, đây chính là thứ mà anh gọi là thật lòng sao? Anh đối với cô ta thật lòng, đối với cô ta cũng thật lòng. Nhậm Tiêu Giao, tôi vốn dĩ cho rằng anh thật sự là một kẻ vô dụng, không làm nên trò trống gì. Không ngờ anh làm trai bao cũng có tài đấy chứ. Kha thiếu gia nói đùa rồi. Ngoài cái con ngốc Thư tình này ra, còn ai sẽ vì cái thằng trai bao này mà tiêu tiền chứ? Mấy cô em bây giờ cũng được đấy chứ, ăn mặc cũng ra dáng phết. Nhậm Tiêu Giao, cậu được đấy. Một tên giao đồ ăn cũng dám gọi đồ ở Bạch Kim Hãn rồi. Mỹ nữ, tôi thấy cô cũng có chút nhan sắc đấy. Chắc hẳn cũng không rẻ đâu nhỉ. Nhậm Tiêu Giao, chẳng qua cũng chỉ là một tên giao đồ ăn thối tha, một tháng cũng chỉ được vài nghìn tệ thôi. Cô đừng có bị anh ta lừa đấy. Cô dám đánh tôi sao? Chẳng phải anh quen Thiên Kim Nhậm ra sao? Sao đứng trước mặt anh thế này, anh còn không nhận ra vậy? Cô ấy chính là Nhậm Phỉ Phỉ. Kha thiếu gia, cô ấy chính là Thiên Kim Nhậm gia Nhậm Phỉ Phỉ sao? Đương nhiên không phải. Tiểu thư Nhậm gia thân phận cao quý thế nào, sao có thể quen biết Nhậm Tiêu Giao, cái loại nhân viên giao đồ ăn này chứ? Tôi thấy là cô ta chính là cái người lao công kia trà trộn vào đây cùng Nhậm Tiêu Giao. Tôi nói thật, cô là một người lao công, không lau quét dọn cho tốt, đi cùng cái tên phế vật này làm gì? Tôi nói cho cô biết, có thể số tiền cậu ta kiếm được còn chưa chắc nhiều bằng cô đâu. Nhậm Tiêu Giao, đừng làm loạn nữa, mau chóng mang hai người bọn họ đi. Đã đến rồi thì đừng hòng rời đi, mau đi quét dọn đi. Nói không chừng lát nữa Nhậm tổng đến còn có thể tha cho các người một mạng đấy. Phế vật cuối cùng cũng tỉnh táo được một lần. Biết Kha gia tôi không dễ chọc, tôi sợ bẩn tay Phỉ Phỉ. Để tôi. Yeah.
Một bạt tai này đánh vì anh bất kính với Phỉ Phỉ. Anh. Một bạt tai này đánh vì anh bất kính với Gia Hân. Nhậm Tiêu Giao, anh muốn bỏ mạng. Một bạt tai này không có lý do gì cả, chỉ là muốn đánh anh thôi. Xem như là mua 2 tặng 1 đi. Anh Tiêu Giao, anh vừa rồi thật là quá đẹp trai. Điên rồi. Nhậm Tiêu Giao, cái thứ phế vật như cậu lại dám giữa thanh thiên bạch nhật dùng dép để đánh vào mặt Kha thiếu gia. Cậu có biết Kha thiếu gia muốn bóc bỏ mạng cậu giống như bóc bỏ mạng một con kiến, đơn giản như vậy đó. Còn có kẻ không biết trời cao đất rộng. Đừng nói nhảm với bọn chúng. Kha thiếu gia, mau gọi thủ hạ của cậu đến phế đầu bọn chúng xuống đi. Kha thiếu gia, anh không sao chứ? Tôi thấy Nhậm Tiêu Giao thật sự là có bệnh thần kinh. Anh đừng chấp nhặt với anh ta. Cái tên giao đồ ăn thối tha. Tôi nể mặt Thư Tình. Anh, còn cả 2 con tiện nhân này quỳ xuống trước mặt tôi, cầu xin tôi tha thứ. Tôi sẽ tha cho các người một mạng. Phỉ Phỉ, đừng để ý đến anh ta. Dạ tiệc sắp bắt đầu rồi. Còn chưa xin lỗi tôi đã muốn đi rồi. Cô xem Kha tổng tôi là cái thá gì hả? Nhậm Tiêu Giao, mau bảo cô ta quỳ xuống. Kha thiếu gia nể mặt tôi mới đại phát từ bi, tha cho anh một mạng, đừng có không biết điều. Thư Tình, cô cứ để anh ta mang theo 2 con hồ ly tinh kia đi bỏ mạng đi. Dù sao cô cũng ly hôn với anh ta rồi. Anh ta căn bản không đáng để cô thương hại. Bọn họ thân phận thấp kém như vậy cũng dám xung đột với Kha thiếu gia, không cho bọn họ biết mặt. Bọn họ là không biết ở đây ai mới có quyền quyết định. Kính chào quý vị khách quý. Cô Nhậm Phỉ Phỉ đã đến địa điểm tổ chức sự kiện, hiện đang ở bàn số 1, giao lưu thân thiện với bạn bè. Tiếp theo, xin mời cô ấy lên sân khấu chủ trì. Cô ấy thật sự là Nhậm Phỉ Phỉ sao? Kha thiếu gia, có phải là anh căn bản không quen biết Nhậm Phỉ Phỉ không? Tôi đương nhiên là quen biết rồi, chỉ là hôm nay cô ấy ăn mặc đẹp hơn, lại còn trang điểm, tôi không nhận ra. Cho dù là thiên kim Nhậm gia thì sao chứ? Mình đã quản lý các nữ diễn viên Quảng Đông và Hồng Kông nhiều năm như vậy, có cơn sóng lớn nào mà chưa gặp qua. Hôm nay bị một thằng nhãi chơi xỏ như vậy thì còn mặt mũi gì mà lăn lộn trong đời nữa. Nhìn xem cái dáng vẻ thất bại của các người kia, mặt đều bị đánh sưng lên rồi. Sao? Bà Hữu, bà còn có cao kiến gì nữa không? Chẳng phải cậu chỉ là một kẻ ăn bám vô dụng thôi sao? Căn bản là không có thực lực gì cả. Thực lực của anh Tiêu Giao nhà chúng tôi có thể là loại tú bà như bà có thể nhìn thấy được sao? Cô cứ tả một anh Tiêu Giao, 2 anh Tiêu Giao. Thằng nhãi này bây giờ còn trèo lên được Nhậm Phỉ Phỉ rồi. Cô cho rằng còn có ngày cô ngóc đầu lên được sao? Tôi thấy cô cũng có chút nhan sắc, chi bằng theo tôi đi. Tôi giới thiệu cho cô vài phú hào, khiến cô lập tức hóa phượng hoàng bay lên đầu cành. Bà làm mai mối, làm tú bà tôi không quản bà, nhưng bà dám động đến người phụ nữ của tôi, chính là đang muốn bỏ mạng. Cậu lại dám đánh tôi. Tối nay tôi sẽ đem con tiện nhân này đưa lên giường của Chiến thiếu gia của Chiến gia. Chiến thiếu gia nhìn thấy dáng vẻ này của cô nhất định sẽ rất hưng phấn. Bà dám? Cậu xem tôi có dám hay không? Dựa vào tên tuổi 20 năm của tôi ở Hồng Kông, chỉ cần tôi nói một câu, tôi liền có thể khiến cô ở trên giường chịu đựng hết mọi sự sỉ nhục. Ngày mai tôi sẽ đem cô đưa lên trang nhất của báo. Tiêu đề tôi cũng nghĩ xong rồi, chính là nhân viên giao đồ ăn đem vợ mình tặng cho phú hào. Chị Hữu, hay là đừng làm lớn chuyện như vậy thì hơn. Dù sao cậu ta cũng là chồng cũ của Thư Tình, nếu như làm lớn chuyện e rằng sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của Thư Tình. Nhậm Tiêu Giao, anh mau xin lỗi chị Hữu đi.
Anh có biết chị Hữu có thực lực như thế nào ở Hồng Kông không? Anh không cần mặt mũi, tôi còn cần mặt mũi chứ. Hữu Lệ Nhạn, tôi vốn định giữ bà lại. Xem ra bây giờ không cần thiết nữa rồi. Thật là nực cười. Cậu tưởng cậu là ai chứ? Lẽ nào cậu còn muốn phong sát tôi? Tôi là ai? Cô sẽ biết ngay thôi. Chào mừng mọi người đến với dạ tiệc trao giải từ thiện năm 2023. Xin mời quý vị cùng chào đón nhà đầu tư lớn nhất của đêm diễn từ thiện này, người tiên phong làm từ thiện, đại thiếu gia Nhậm gia. Chờ đã. Một dịp quan trọng như vậy, sao có thể thiếu tôi được? Dù sao thì đêm diễn từ thiện này, thì ra tôi cũng đã đầu tư 30%. Bật đèn lên đi. Tối thui thế này thì thấy tôi kiểu gì? Kỳ Phong Thái, con trai của Kỳ tứ gia, thương hội Tề Thăng, chiếm lĩnh hơn nửa thị trường kinh doanh, ông trùm làng giải trí, nắm giữ toàn bộ nguồn lực ở Quảng Đông và Hồng Kông. Kỳ tiên sinh, khách đến là quý, mời ngồi. Kỳ thiếu gia mà cũng đến cơ đấy. Kỳ thiếu gia. Kỳ thiếu gia nào cơ chứ? Còn có kỳ thiếu gia nào nữa chứ? Chắc là cái người nắm trong tay phần lớn giới giải trí của thương hội Tề Thăng đấy. Con trai của Kỳ tứ gia Kỳ Phong Thái. Đó chính là Kỳ gia, thao túng cả giới hắc bạch đạo sao? Không hổ danh là ông trùm giới giải trí. Nhậm Tiêu Giao, Kỳ thiếu gia giờ cũng đến rồi. Anh còn ngồi ở cái vị trí này, tôi xem lát nữa anh bỏ mạng thảm đến mức nào. Kỳ thiếu gia chính là cái thằng nhóc nhà Kỳ lão tứ gia đấy hả? Anh là cái thá gì? Tên húy của Kỳ tứ gia đến anh cũng dám gọi loạn sao? Kha tá. Vị này là tên ăn mày ở xó nào chui ra thế? Kỳ thiếu gia, cái thứ này không biết trà trộn vào từ đâu, cứ luôn quấy rối ở bữa tiệc, đuổi thế nào cũng không chịu đi. Đúng là đồ ngốc. Đến cả một tên ăn mày cũng không đuổi được. Kha gia nuôi cậu bao nhiêu năm nay là nuôi không công sao? Kỳ thiếu gia giải trí phải. Tôi bây giờ sẽ đuổi anh ta đi ngay, rồi nhường chỗ cho anh ngồi. Toàn nói lời vô nghĩa. Cái chỗ mà ăn mày ngồi qua rồi, người còn ngồi được nữa chắc. Xem ra Kỳ lão tứ dạy dỗ cậu không nghiêm rồi. Kỳ thiếu gia, xin lỗi. Nhậm Tiêu Giao là chồng cũ của tôi, anh ấy chưa từng đến những dịp thế này bao giờ, tôi xin lỗi anh thay cho anh ấy. Ảnh hậu mới nổi, không tệ. Nể mặt ảnh hậu mới nổi, phế hai tay hai chân của anh. Người đâu? Kỳ thiếu gia, đây là đêm diễn từ thiện của Nhậm Phỉ Phỉ tôi. Nếu như anh còn gây rối nữa, vậy thì tôi sẽ mời anh ra ngoài đấy. Đêm diễn từ thiện của cô, nếu như không có gì bất ngờ xảy ra, thì bữa tiệc tối nay sẽ đổi sang họ Kỳ đấy. Kỳ Phong Thái, anh có ý gì? Tôi thay mặt Kỳ gia rót vốn. Rót vốn 100%. Kỳ thiếu gia thật hào phóng. Vậy thì tôi thay mặt trẻ em nghèo cảm ơn anh. Nhưng mà tôi có điều kiện. Nếu anh ta thực sự có thể rót vốn 1 tỷ thì điều kiện không phải là không thể đưa ra.
Đồ ăn mày thối tha, kêu cái gì ở đây? Tôi nói một câu là có thể quyết định điều kiện của anh có thực hiện hay không. Mọi người nghe cho kỹ đây. Điều kiện của tôi là tiểu thư Nhậm Phỉ Phỉ kết hôn với tôi. Kỳ thiếu gia hào phóng, tôi vô cùng cảm kích. Nhưng nếu đây là điều kiện của anh, vậy thì anh nghĩ nhiều rồi đấy. Nếu Nhậm tiểu thư ngay cả cơ hội cũng không cho, vậy thì tôi chỉ có thể tiếc nuối rút vốn thôi. Nếu cho rằng chỉ với 1 tỷ đầu tư ít ỏi này mà đã muốn các vẻ đòi ăn thịt thiên nga, Kỳ thiếu gia, cậu đúng là nằm mơ giữa ban ngày đấy. Được thôi, đồ ăn mày thối tha, khẩu khí cũng không nhỏ. Vậy nếu tôi lại tăng thêm 1 tỷ nữa? Trời, vậy mà có thể lấy ra thêm 1 tỷ nữa. Hành động này của Kỳ thiếu gia e rằng sẽ làm chấn động cả Hồng Kông đấy. Kỳ thiếu gia này thực lực mạnh như vậy, thư tình nếu con lên giường với cậu ta thì buổi dạ tiệc từ thiện này tính là gì chứ? Đã là dạ tiệc từ thiện, chắc hẳn những vị đang ngồi ở đây đều là vì sự nghiệp từ thiện, cũng đều có cái giá của riêng mình. Mà cái giá của tôi chính là cô ta ở bên tôi một đêm vui vẻ, còn để cho cái tên phế vật như anh đứng bên cạnh mà nhìn. Kỳ Phong Thái, 2 tỷ đã khiến cậu phát điên rồi. Lời nào cũng dám nói, chuyện gì cũng dám nghĩ. Ngay cả người phụ nữ của tôi cậu cũng dám mơ tưởng. Tôi không chỉ muốn động vào người phụ nữ của anh, tôi còn muốn phế anh. Chỉ cần người phụ nữ của anh hầu hạ tôi thoải mái, tôi sẽ lại thêm 1 tỷ nữa mua đôi chân của anh. 3 tỷ. Năng lực của Kỳ thiếu gia đơn giản là không thể lường trước được. Nếu như đây là sự thật, vậy thì đây sẽ là khoản đầu tư lớn nhất của buổi dạ tiệc từ thiện 10 năm qua. Vị thế của nó sẽ không ai có thể lay chuyển được. Kỳ thiếu gia, 3 tỷ. E là đã đem cả tiền vốn để dành trong quan tài của ba cậu đều đem ra đánh cược hết rồi. Nếu như để Kỳ lão tứ biết cậu như thế này, e là hối hận vì đã sinh ra cậu đấy. Nhậm Tiêu Giao, tôi thấy anh đúng là điên rồi. Kỳ thiếu gia lát nữa sẽ cho người lấy lưỡi anh đấy. Nhậm Tiêu Giao. Tốt. Nếu đã là cổ đông lớn nhất của dạ tiệc từ thiện lần này, vậy thì tôi sẽ nhân từ một chút, cho anh một cơ hội. Quỳ xuống, liếm sạch giày của tôi đi. Lão tử không chừng còn có thể để lại cho anh một cái xác toàn thây. Cổ đông lớn nhất. Nhưng cậu còn có thể làm được 3 giây nữa thôi. 3. Tuyệt đối là phát bệnh thần kinh rồi. 2. Tôi thấy anh đúng là điên thật rồi. Người đâu? Bắt người phụ nữ kia cho tôi. 1. Tin tức mới đến. Vừa rồi có Nhậm tiên sinh nào đó đã thêm vốn đầu tư. Số tiền là 3.000% so với số tiền từ thiện ban đầu. Cái gì? Không thể nào. 3.000%. Chuyện này không thể nào. Tôi phải nhờ đến sự giúp đỡ của Ưng Quốc mới gom đủ 100% này. 3.000%. Nhìn khắp Vân Quốc này, ngoài Nhậm đại thiếu gia của Nhậm gia gia, không ai có thực lực như vậy cả. Đúng, Kỳ thiếu gia nói đúng lắm. Chuyện này chắc chắn có gì đó mờ ám. Quả nhiên là có sự can thiệp của thế lực bên ngoài. Chỉ có thể nói là những người như các người tầm nhìn quá hạn hẹp. Thực lực của Vân Quốc chúng ta là thứ để cho những người như các người có thể dễ dàng nhìn thấu sao? 30 tỷ.
Tiểu thư Nhậm Phỉ Phỉ, có nghe nhầm không vậy? Đồ ngốc, hùa theo làm gì chứ? Cho dù là thật đi nữa thì có liên quan gì đến cái thứ cặn bã như cậu? Nhậm Tiêu Giao, khoản đầu tư 3.000% này, anh có biết đằng sau số 1 có bao nhiêu số không không? Bao nhiêu số không? Chính tay tôi chuyển khoản đấy. Chẳng lẽ cậu còn rõ hơn tôi chắc? Giao dịch thành công. Nhậm Tiêu Giao, anh điên rồi sao? Tiểu thư Nhậm Phỉ Phỉ thỉnh thoảng sai sót một chút cũng là chuyện bình thường. Ngược lại là anh, đừng có lên cơn ở cái hoàn cảnh này. Không hổ danh là buổi dạ tiệc từ thiện của chúng ta. Ném mấy chục tỷ chỉ để ngủ với một người phụ nữ. Chiến Khôn, người đàn ông giàu nhất Quảng Đông và Hồng Kông, nhà đầu tư hàng đầu trong giới giải trí, người phát ngôn của Truyền Thế Đường. Đại công tử của Chiến gia, Kê Ca cũng đến tham gia dạ tiệc từ thiện sao? Nghe nói lần trước có một chị em đi theo Kê Ca nửa tháng, sau khi trở về, giá trị bản thân trực tiếp tăng lên gấp 6-7 lần. Không biết Kê Ca có vừa mắt tôi không nữa. Tôi cũng muốn được Kê Ca sủng hạnh một lần. Chiến Khôn, anh đến đây làm gì? Chẳng phải dạo này đang thiếu phụ nữ sao? Đến cái nơi giao dịch lớn nhất của Vân Quốc chúng ta để nếm thử của lạ thôi. Vị huynh đệ này ném 30 tỷ chỉ vì một người phụ nữ. Vậy người phụ nữ đó phải như thế nào chứ? Chẳng lẽ được rát kim cương rồi sao? Đừng dùng ánh mắt dơ bẩn của cậu để bình phẩm về buổi tiệc này. Chẳng lẽ buổi tiệc này sạch sẽ lắm sao? Chẳng qua cũng chỉ là thứ đồ chơi dưới chân của đám người có tiền chúng ta mà thôi. Nếu như trong đầu cậu toàn là những ý nghĩ hạ lưu này thì nơi này không chào đón cậu. Anh ta nói không chào đón tôi. Vậy thì tôi sẽ cho anh thấy rốt cuộc có chào đón hay không. Đi, đi lấy cho tôi 10 tỷ. Các người đẹp có mặt ở đây, ai muốn tiền thì cứ cởi đồ ở đây cho tôi. Chẳng phải là dạ tiệc từ thiện sao? Tôi cũng là người có lòng hảo tâm. Các cô cởi một món đồ, tôi cho 100 triệu. Tôi cởi. Được, đi, đưa tiền cho cô ta. Còn ai nữa? Tôi cởi, tôi đều cởi. Mấy người này đúng là mất giá. Thư Tình, con đường sự nghiệp của cô rộng mở, cô không hiểu đâu. Đây chính là tình hình thực tế trong giới giải trí. Các vị, ai còn chưa cởi, tôi cho các người thêm một cơ hội nữa. Cởi một món đồ, tôi cho 1 tỷ. Chiến Khôn, anh cũng không coi ai ra gì rồi đấy. Anh có biết anh đang làm gì không? Sao cô không đi hỏi bọn họ xem bọn họ đang làm gì? Chiến Khôn, mời anh ra ngoài. Lúc tôi đến đã nói với cô rồi, tôi chỉ đến tìm chút niềm vui thôi. Tôi làm chút từ thiện không được sao? Chiến thiếu gia, đúng là nhìn thấu bản chất qua hiện tượng. Giỏi. Kỳ thiếu gia, anh hùng có suy nghĩ giống nhau. Có tiền đồ, bọn họ đều không hiểu. Kỳ thiếu gia, Chiến thiếu gia, các người ở đây làm chuyện như vậy, tự mình không thấy ghê tởm sao? Thư Tình, tuyệt đối đừng dây dưa với cái tên Chiến Khôn này. Anh ta là một ác thiếu nổi tiếng đấy. Đây chẳng phải là ảnh hậu mới của chúng ta, tiểu thư Thư Tình đó sao? Ảnh hậu tiền bối. Cô thích kiểu người nào? Tôi có thể sửa. Cô là thích người nho nhã hay là thích kiểu cuồng dã? Thật là thô bỉ. Ở đây còn có một mỹ nữ nữa này. Hôm nay thật là vinh hạnh có thể cùng 3 vị mỹ nữ đứng chung sân khấu. Kỳ thiếu gia, cậu ngẩn người ra làm gì? Mau chọn một người đi. Anh cứ chọn trước đi Chiến thiếu gia. Vậy thì tôi không khách sáo nữa. Vậy thì tôi chọn người này. Dù sao cũng đều là giá cả niêm yết rõ ràng. Vậy thì tôi trả tiền trước đây.
Đồ không biết điều. Vừa rồi cậu dùng ngón tay này chỉ vào cô ấy, vậy thì cái tay này của cậu đừng nên giữ nữa. Anh ở đó nói nhảm cái gì đấy? Anh có bản lĩnh gì? Cậu có thể thử xem. Ông đây đến đây tìm niềm vui, cũng không phá hoại quy củ. Liên quan gì đến anh? Quy củ? Lời của tôi chính là quy củ. Nếu như cái nơi này vì tiền mà trở nên ô uế, theo tôi thấy cái buổi dạ tiệc từ thiện này bắt đầu từ năm nay không tổ chức nữa cũng được. Anh khẩu khí thật lớn. Anh nói không tổ chức là không tổ chức sao? Nhậm Tiêu Giao, cậu nói cái gì đấy? Nếu như không tổ chức dạ tiệc từ thiện, sẽ có bao nhiêu người vì thế mà mất việc và không có cơm ăn chứ? Đúng vậy. Anh mà không tổ chức thì tôi đi đâu tìm nữ minh tinh để nâng đỡ đây? Đúng đó. Các gia tộc của chúng tôi mỗi năm đều đầu tư vào một nữ minh tinh nào đó ở đây, vốn dĩ là quy củ ngầm của dạ tiệc từ thiện bao nhiêu năm nay rồi. Có gì không đúng sao? Đúng vậy. Tôi thì lại thấy nên đem cái tên không biết điều này mời ra ngoài cho tôi. Đúng vậy, đuổi người này ra ngoài. Đuổi ra ngoài. Đuổi ra ngoài. Đuổi ra ngoài. Nghe này, ở đây anh mới là cái kẻ đáng ghét nhất. Dạ làm quân tử đáng bị người phỉ nhổ. Anh muốn lật đổ quy tắc, vậy chính là đối đầu với tất cả các gia tộc chúng tôi. Tôi thấy sau khi dạ tiệc kết thúc, anh đến bỏ mạng như thế nào cũng không biết. Đến lúc đó tôi sẽ ôm mấy em này của anh sướng cho đã. Cậu còn dám dùng ngón tay chỉ vào bọn họ? Ông trời cũng không cứu được cậu. Anh, tôi lấy danh nghĩa của Truyền Thế Đường. Tất cả các gia tộc có mặt tại đây phong sát cái tên phế vật không biết điều này. Truyền Thế Đường chính là Truyền Thế Đường, tổ chức số 1 thế giới, tổ chức đứng trên tất cả các quốc gia. Chiến Khôn là người của Truyền Thế Đường sao? Tôi đồng ý. Phong sát Nhậm Tiêu Giao. Phong sát Nhậm Tiêu Giao đi, khiến cho Nhậm Tiêu Giao ở Vân Quốc không còn đường để đi. Phong sát anh ta. Phong sát anh ta. Phong sát anh ta. Không ngờ Truyền Thế Đường lại có đám chó điên như các người. Anh cứ mạnh miệng nhất thời đi. Anh nói nhiều thêm chút nữa, mang theo cả di ngôn của anh đi. Triệu Sơn Hà, tôi cho anh 3 phút xuất hiện trước mặt tôi. Nếu không, cái vị trí người phát ngôn Truyền Thế Đường anh không cần làm nữa. Anh không phải là điên rồi chứ? Anh là cái thá gì cũng dám chỉ huy Truyền Thế Đường chúng tôi? Triệu Sơn Hà là thân phận gì? Chính là một trong 5 người có địa vị cao nhất ở Truyền Thế Đường của chúng tôi. Chỉ dựa vào anh cũng có thể sai khiến được anh ấy sao? Chiến Khôn, tôi hy vọng lát nữa cậu vẫn có thể cười được. Nhiều nhất 3 phút, cậu và toàn bộ chiến gia sẽ biến mất khỏi Vân Quốc. Tôi thấy anh đã bắt đầu sợ hãi đến nói năng lung tung rồi. Như vậy đi, tôi cũng cho anh một cơ hội. Anh đó, đem mấy em này đưa đến phòng tôi. Ngoan ngoãn hầu hạ tôi. Anh thì quỳ ở trước cửa phòng, đợi tôi sướng xong, biết đâu còn có thể tha cho anh một con đường sống. Khôn thiếu gia, có chuyện vui như vậy nhất định phải dẫn tôi đi chơi cùng nha. Chuyện nhỏ. Nhậm Tiêu Giao, tôi thừa nhận anh rất giỏi làm trai bao, luôn có thể nhận được sự ủng hộ của phụ nữ. Nhưng lần này anh đắc tội với Truyền Thế Đường thì cứ chờ bỏ mạng đi. Chỉ một thân phận Truyền Thế Đường đã khiến cho các người bành trướng thành cái dạng này rồi. Các người trong cuộc sống rốt cuộc là tự ti đến mức nào vậy? Thằng nhãi này giả bộ như vậy, tôi không thể nhịn được nữa rồi. Bây giờ gọi người lấy mạng anh ta cho tôi. Đúng, lấy mạng anh ta đi, lại còn lên giường với cả đàn bà của anh ta. Cậu cũng dám chỉ? Tôi nhớ kỹ rồi. Muốn bỏ mạng? Người đâu? Lôi anh ta ra ngoài cho tôi. Về anh ta đi. Tôi xem ai dám động vào Nhậm tiên sinh.
Sơn Hà, một trong 5 bậc thầy của truyền thế đường. Triệu Sơn Hà, cậu là cái thá gì mà dám gọi thẳng tên tôi? Nhậm tiên sinh. Triệu Sơn Hà, đây là người anh dẫn đến sao? Nhậm tiên sinh, truyền thế được tôi lại có loại cặn bã này. Là Triệu Mỗ, quản giáo không nghiêm. Triệu Mỗ ở đây, xin tự mình thanh lý môn hộ, sau đó tự phế Song Nhãn để tạ tội với ngài. Chuyện này không thể nào. Người đâu? Đưa xuống. Nhậm Tiêu Giao, anh dám động vào tôi, chiến gia tôi nhất định sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Cảm ơn đã nhắc nhở. Vậy thì đem chiến gia các người diệt toàn bộ luôn đi. Đưa đi. Còn phải làm phiền Triệu tiên sinh đem Vương gia, Hoa gia, cả Thẩm gia thanh tẩy một lượt. Vâng. Đúng rồi, Kỳ Phong Thái, tôi nhớ cậu vừa rồi cũng chỉ trỏ thì phải. Nhậm Tiêu Giao, tôi nói cho anh biết, anh đừng động vào tôi. Ném Kỳ Phong Thái ra ngoài cho tôi, cùng nhau xử tử. Nhậm Tiêu Giao, Nhậm Phỉ Phỉ, chẳng lẽ các người không sợ Kỳ gia và Thương hội Tề Thăng sẽ trả thù các người sao? Nhậm gia tôi không sợ. Đưa đi. Nhậm Tiêu Giao, Nhậm Phỉ Phỉ, tôi nhất định sẽ bảo ba tôi dùng mọi quan hệ để lấy mạng hai người các người. Nhậm Tiêu Giao. Anh và Nhậm tiểu thư có quan hệ gì? Vì sao cô ấy thả đắc tội Kỳ thiếu gia cũng phải giúp anh? Chúng tôi không có quan hệ gì cả, chỉ là trùng hợp cùng họ Nhậm thôi. Hơn nữa lại khá hợp ý, cho nên tôi liền nhận cô ấy làm chị Nhậm. Cô ấy cũng không phải vì giúp tôi, chỉ là vì duy trì trật tự buổi dạ tiệc từ thiện mà thôi. Các vị, vừa rồi xảy ra một chút sự cố nhỏ, bây giờ buổi lễ tiếp tục. Xin mời tiểu thư Thư Tình biểu diễn kết màn. Nhà chúng ta và Thương hội Tề Thăng có một số hợp tác kinh doanh cốt lõi. Kỳ Phong Thái này rất thù dai. Nếu cậu không muốn bại lộ thân phận thì tốt nhất nên gặp Tề Thăng. Dù sao Kỳ gia cũng là người của anh ta. Thật là phiền phức. Vậy thì tha cho cậu ta một mạng đi. Trước khi ba qua đời, đặc biệt dặn dò tôi chuyện này phải giữ bí mật với cậu. Ông ấy không muốn cậu đi báo thù. Năm đó Lôi gia đã lấy đi ngành nghề chế tạo chip cốt lõi nhất của chúng ta. Đây cũng là ngành nghề mà quốc chủ Vân Quốc hiện tại coi trọng nhất. Tuy nói tài lực Lôi gia không bằng chúng ta, nhưng có quốc chủ Vân Quốc che chở, muốn tiêu diệt Lôi gia, tôi cũng không có nắm chắc phần thắng. Tôi trở về là có. Tôi muốn đoạt lại tất cả những gì thuộc về Nhậm gia. Chế tạo chip đối với Vân Quốc mà nói vô cùng quan trọng. Tôi sẽ không vì tư thủ cá nhân mà hủy hoại cả ngành nghề. Cái tôi muốn hủy hoại chỉ là Lôi gia mà thôi. Đối với quốc chủ mà nói, chỉ cần công nghệ còn, công ty ai quản lý cũng như nhau. Tuần sau Lôi gia muốn mua Mộng Hồng Lâu. Công ty này bề ngoài là một công ty điện ảnh rất nhỏ, nhưng thật ra phía sau ẩn chứa một thế lực rất lớn. Chúng ta chi bằng bắt đầu từ công ty này trước đi. Tiêu Giao, đây là một tấm thẻ đen vô hạn cho cậu.
đã hạ quyết tâm muốn báo thù. Vậy thì tôi sẽ tiêu diệt một đơn đặt hàng trị giá 1 tỷ gần đây của Lôi Gia trước. Hôm nay muốn đấu giá là 51% cổ phần công ty điện ảnh Mộng Hồng Lâu. Xin mời các vị khách quý ra giá. Tôi ra 1 triệu. Tôi ra 2 triệu. Tôi ra 3 triệu. Một đám hề. Tôi ra 10 triệu. Kha thiếu gia ra tay thật hào phóng, trực tiếp nâng giá lên đến 10 triệu. Mặc dù Kha gia tôi không có các hạng mục liên quan đến ngành giải trí phim ảnh, nhưng tôi chuẩn bị mua lại làm quà tặng thư tình. Các vị khách quý có mặt tại đây, còn ai muốn tăng giá nữa không? Kha thiếu gia thật là bá đạo, để mua được nụ cười của mỹ nhân, vung tiền như rác. Tôi thật sự không còn tiền để tăng giá nữa rồi. 100 triệu. Sao lại để cho cái tên phế vật như anh trà trộn vào đây? Quản lý Vương, tôi yêu cầu kiểm tra tài chính. Nhậm Tiêu Giao, anh 1 tháng giao đồ ăn kiếm được bao nhiêu tiền, chẳng lẽ tôi không biết sao? 100 triệu đối với anh mà nói là con số trên trời. Mau chóng bỏ cái bảng của anh xuống đi. Thư tình, cô đừng để ý đến cậu ta, cứ để cho cậu ta trước mặt danh lưu quyền quý Hồng Kông bẽ mặt hết cỡ, xem cậu ta còn dám khoác lác nữa không. Nhậm Tiêu Giao, anh đừng tưởng rằng anh nhặt được một tấm thư mời VIP là có thể rũ bỏ thân phận cặn bã của anh. Đến buổi đấu giá giả bộ, quan trọng là tiền thật bạc thật. Đợi quản lý Vương kiểm tra tài chính xong, tôi xem anh còn giả bộ thế nào. Anh mà thật sự có thể lấy ra 100 triệu, tôi gọi anh một tiếng ông nội cũng được. Kiểm tra đi. Thế nào rồi quản lý Vương? Trong thẻ có phải đến 1 vạn tệ cũng không lấy ra được không? Kiểm tra tài chính thành công. Cái này sao có thể? Người này sao có thể có nhiều tiền như vậy? Sao anh có nhiều tiền như vậy? Tôi biết rồi, nhất định là cậu ta ở nơi tổ chức nhặt được một cái thẻ. Đúng vậy. Xin mời các vị khách quý kiểm tra kỹ một chút, trong túi của mình có bị mất một cái thẻ màu đen nào không? Chỉ số thông minh của các người thật khiến tôi lo lắng. Nếu như tấm thẻ này thật sự là của khách quý tại nơi tổ chức, vậy tại sao anh ta không ra giá, không đấu giá với tôi chứ? Tôi thấy là không ai làm rơi thẻ ở đây cả. Ngược lại là mặt của Kha thiếu gia bị mất ở đây rồi. Kha thiếu gia, lời cậu vừa nói còn tính chứ? Các vị khách quý có mặt tại đây chắc cũng đã nghe thấy rồi chứ? Cái VIP của tôi còn giả nữa hay không? Anh ta là cái thá gì mà VIP? Lôi Long, người đứng đầu Hổ Môn, con trai của chủ tịch công ty công nghệ lớn nhất Vân Quốc. Lôi thiếu gia, cuối cùng anh cũng đến rồi. Vốn dĩ Mộng Hồng Lâu 10 triệu là có thể lấy được, cái thằng nhãi này thổi giá. Thằng nhãi danh như cậu, đến chuyện còn con này cũng làm không xong, quả thật là thằng nhãi danh. Nhóc con, cậu ra giá bao nhiêu? Tôi trả gấp đôi. Anh Tiêu Giao, anh ta ghen với anh đấy. Lôi thiếu gia, anh ta ra giá 100 triệu. Cái gì? Mua cái công ty nhỏ này, vậy mà ra giá 100 triệu. Lôi Long, nếu cậu mua không nổi, có thể nhường lại cho tôi. Trên thế giới này còn chưa có thứ gì mà tôi mua không nổi. Tôi ra giá 200 triệu. 200 triệu. Lôi thiếu gia, cho. Đây là giấy chuyển nhượng cổ phần. Tôi ra giá 200 triệu lẻ 1 xu. Lôi Long, tôi khuyên cậu tốt nhất là đừng ra giá nữa. Bất kể cậu ra bao nhiêu, tôi đều sẽ hơn cậu 1 xu. Lôi thiếu gia, anh ta rõ ràng là đang làm anh ghê tởm đấy. Tôi thấy anh ta đó căn bản là không có nhiều tiền như vậy.
cậu ta có thể lấy ra 100 triệu. Chắc cũng là làm chuyện ấy. Thêm vào đó là đủ loại vay mượn. Bán cả nồi niêu xong chảo mới gom đủ được đấy nhỉ. Sao có thể đáng giá nhiều tiền như vậy chứ? Tôi thấy đó nha, là vị tiểu thư bên cạnh anh ta. Bán thân mới có được đấy nhỉ. Không biết nói chuyện thì ngậm miệng lại. Thiên Kim Diệp gia há lại để cho cậu được lên tiếng. Còn để tôi nghe thấy cậu bất kính với Gia Hân thì không chỉ là một cái tát nhẹ nhàng như vậy. Cái gì? Cô ấy là thiên kim gia tộc lớn thứ hai ở Vân Quốc. Diệp gia Thiên Kim, Diệp Gia Hân. Diệp gia Thiên Kim chẳng phải luôn định cư ở nước ngoài sao? Nói đến đây, vậy thì phải cảm ơn Thư Tình rồi. Nếu không phải cô muốn ly hôn với Tiêu Giao ca thì tôi đã không về nước. Vậy thì đã bỏ lỡ mấy ngày kịch hay này rồi. Diệp tiểu thư, mấy ngày nay có nhiều mạo phạm, mong cô bỏ qua cho. Hôm khác tôi sẽ đích thân đến cửa tạ tội. Nhưng tôi muốn nói cho cô biết, ngàn vạn lần đừng tin nhận Tiêu Giao. Anh ta chỉ là một tên giao hàng chỉ biết khoác lác thôi, căn bản là không xứng với cô. Anh Tiêu Giao là người như thế nào, cần cô nói cho tôi biết sao? Xứng hay không xứng, đến lượt cô quyết định sao? Hơn nữa, bất kể anh Tiêu Giao biến thành bộ dạng gì, tôi đều thích. Diệp tiểu thư, với tài lực của Diệp gia cô, hà tất phải gả cho một người giao đồ ăn để giúp đỡ người nghèo? Chi bằng theo tôi, hai nhà chúng ta mạnh mẽ liên hợp, không tốt sao? Hôm nay tôi sẽ mua lại công ty điện ảnh và truyền hình này, xem như đây là quà gặp mặt tôi tặng cho cô. Lôi Long, cậu đừng hòng. Công ty điện ảnh và truyền hình cậu không lấy được đâu, đừng mơ tưởng đến việc có được sự ưu ái của Gia Hân. Thật sao? Vậy thì chúng ta cứ xem ai có bản lĩnh hơn. 500 triệu. Lôi thiếu gia, đây chỉ là 51% cổ phần của một công ty điện ảnh thôi mà. Giá trị thị trường tối đa chỉ 10 triệu. Anh bỏ ra 500 triệu, chẳng phải là đội giá quá nhiều rồi sao? Cậu biết cái gì chứ? Hoàng đế thời xưa vì để người đẹp mỉm cười có thể đốt lửa đùa bỡn chư hầu. Tôi mới chỉ tiêu chút tiền này, căn bản không đáng là gì. Sao? Thằng nhóc cậu còn dám tăng giá sao? Luôn nghe nói Lôi thiếu gia sảng khoái hào phóng, hôm nay gặp mặt quả nhiên danh bất hư truyền. Để cho tôi vui vẻ lại có thể vung tiền như rác. Tiểu nữ tử vô cùng bội phục. Nếu như anh nhất định phải mua công ty này tặng cho tôi làm quà gặp mặt, vậy thì tôi không khách sáo đâu. Diệp tiểu thư, như vậy mới đúng chứ. Chỉ có Lôi thiếu gia chúng ta mới xứng với cô. Đồ bỏ đi. Diệp tiểu thư, cuối cùng cũng giác ngộ rồi. Còn cậu vẫn là ngoan ngoãn về giao đồ ăn đi thôi. Gia Hân, cô thông minh lanh lợi, tôi sớm đã biết cô sẽ nghĩ thông suốt mọi chuyện thôi. Lát nữa tôi mua lại công ty này, lập tức tặng cho cô. Lôi thiếu gia ra giá 500 triệu. Còn ai muốn trả giá nữa không? 500 triệu lần 1, 500 triệu lần 2, 500 triệu chốt giá. Lôi thiếu gia, của ngài. Diệp tiểu thư, xin nhận cho. Nhậm công tử, xin nhận cho. Diệp Gia Hân, đừng có quá đáng. Đây chính là tôi tặng cho cô. Anh đã tặng cho tôi rồi, vậy thì là của tôi. Tôi muốn tặng cho ai thì tặng cho người đó. Hơn nữa, anh Tiêu Giao đâu phải không mua nổi. Anh ấy chỉ là muốn chơi cùng tôi thôi, để tôi mượn hoa hiến Phật. Anh ta, tên cặn bã này của cô thật sự không mua nổi đâu. Cô đừng tin anh ta. Diệp tiểu thư, nếu không phải cô giúp cậu ta, trong thẻ của cậu ta đến 5.000 tệ cũng không có, đừng nói chỉ là 500 triệu. Loại người như cậu ta đến ăn một bữa ăn vặt ở quán ăn vặt Sa huyện cũng đã tính là cải thiện cuộc sống rồi. Tên cặn bã này của cô chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ, tiêu tiền của phụ nữ. Nếu Lôi thiếu gia không phục như vậy, vậy thì mời quản lý Vương đem số còn lại là 49% cổ phần mang ra đấu giá luôn đi.
Chỉ là không biết Lôi thiếu gia sau khi vung 500 triệu, tiền trong tài khoản còn đủ để ăn một bữa ở quán ăn vặt Sa huyện không nữa. Nghèo khó thật là hạn chế sức tưởng tượng của cậu đấy. 500 triệu đối với Lôi gia tôi mà nói chẳng qua chỉ là một bữa cơm thôi. Được rồi, hai vị đại thiếu gia, hiệp nghị tôi đã cho người soạn xong rồi. Công ty điện ảnh Mộng Hồng Lâu 49% cổ phần còn lại bắt đầu đấu giá. Giá khởi điểm 100 triệu. Tôi ra giá 500 triệu. Lôi gia quả nhiên là tài đại khí thô, một ngày tiêu hết 1 tỷ. Nếu mà đổi thành tiền mặt đủ đập bỏ mạng cái tên cặn bã kia mấy hồi rồi ấy chứ. Tên cặn bã còn dám hô 500 triệu lẻ một xu không? Nhiều tiền như vậy mà để cậu đi giao đồ ăn 18 đời cậu cũng không kiếm lại được. Không cần. Tên cặn bã bây giờ biết sự lợi hại của Lôi gia rồi chứ gì. Chỉ có mình anh mà cũng dám so giá với Lôi thiếu gia. Anh cũng không xem Lôi thiếu gia mang họ gì. Tôi ra giá 1 tỷ. Chẳng phải chỉ là 1 tỷ thôi sao? Đối với Lôi thiếu gia chúng tôi mà nói chẳng phải chỉ là chuyện 2 bữa cơm thôi sao? Nhậm Tiêu Giao chỉ có 1 tỷ mà thôi. Lôi thiếu gia, chúng ta cứ đấu với anh ta đến cùng, để cho anh ta xem cái gì gọi là thực lực chân chính. Cậu hiểu cái quái gì chứ? 1 tỷ tiền lưu động đối với bất kỳ doanh nghiệp nào mà nói đều là một khoản không hề nhỏ. Cậu tưởng tôi là Nhậm gia chắc? Có điều Lôi gia tôi gần đây nhận được một đơn đặt hàng, kim ngạch vừa đúng là 1 tỷ. Vậy thì tôi chơi với cậu. Tôi ra, chờ một chút. Lôi thiếu gia, cậu vẫn nên nghe điện thoại trước đi. Alo ba, có chuyện gì vậy? Chắc chắn là Lôi lão gia tử biết Lôi thiếu gia đang ở buổi đấu giá, cho nên đưa tiền đến cho Lôi thiếu gia tiêu đấy mà. Tên cặn bã, vừa nghĩ đến lát nữa anh sẽ bị tát vào mặt thì tôi lại thấy hưng phấn. Cái gì? Đơn đặt hàng bị hủy rồi? Tôi không mua nữa. Lôi thiếu gia, chuyện gì vậy? Đơn đặt hàng 1 tỷ này chẳng phải đã sớm định đoạt rồi sao? Xảy ra biến cố rồi, cấp trên hủy bỏ hợp tác với Lôi gia rồi. Đường đường là Lôi thiếu gia của Vân Quốc, vừa rồi còn uy phong lẫm lẫm, sao vừa nghe một cuộc điện thoại đến tiền 2 bữa cơm cũng không trả nổi rồi. Bớt ở đó mà dở giọng với tôi đi. Đợi tôi về tìm ba tôi, hỏi rõ tình hình xong tôi sẽ quay lại tìm cậu tính sổ. Về nhà và thay tôi hỏi thăm Lôi Ngũ ra một tiếng, nói với ông ta đơn đặt hàng 1 tỷ bị hủy chỉ là sự khởi đầu thôi. Tôi sớm muộn gì cũng khiến cho Lôi gia các người bị xóa tên khỏi Vân Quốc. Ngoài ra bảo ông ta nhớ lại cho kỹ, năm đó Lôi gia đã làm những chuyện gì. Báo ứng có lẽ sẽ đến muộn, nhưng tuyệt đối sẽ không vắng mặt. Tôi tuyên bố số cổ phần còn lại của Mộng Hồng Lâu cũng đã bị Nhậm tiên sinh mua lại. Tiên sinh Nhậm Tiêu Giao sẽ trở thành cổ đông duy nhất của Mộng Hồng Lâu. Chúc mừng anh Tiêu Giao. Nhậm Tiêu Giao, có một khoảnh khắc tôi thật sự hối hận vì đã ly hôn với anh. Tôi đã nghĩ rằng anh cuối cùng cũng có thể dựa vào đôi tay của mình để đạt được một thành tựu nào đó. 100 triệu tuy không nhiều, nhưng ít nhất cũng có thể chứng minh anh không phải là một người chỉ biết giao đồ ăn, sống dựa vào sức lực mà thôi. Nhưng kết quả thì sao? Anh vẫn chỉ là đổi một chỗ khác, ăn bám mà thôi. Thư tình, cô đúng là cầm bát cơm lên thì ăn, đặt đũa xuống chửi bới. Mỗi ngày cô đều gọi đồ ăn bên ngoài, còn kỳ thị nhân viên giao đồ ăn là người vô dụng. Người ta bán sức lao động thì sao chứ? Tự nuôi sống bản thân bằng đôi tay, có gì không quang minh chính đại. Cô tưởng rằng bản thân cô có thể ngồi trong phòng điều hòa cười vài cái trước ống kính là kiếm được tiền, là vì cô thông minh hơn người khác, giỏi hơn người khác. Cô đừng có mơ nữa. Người ta chỉ là không may mắn bằng cô, không có được cơ hội như cô. Nhìn cái vẻ ngạo mạn của cô kia, cô còn tưởng thật là cô có được ngày hôm nay là nhờ vào bản thân cô sao?
Rồi sẽ có một ngày cô hiểu ra cô vô tri đến mức nào, nực cười đến mức nào. Tiêu Giao, không hay rồi, Gia Hân bị người ta bắt cóc rồi. Cái gì? Rốt cuộc là ai làm? Chính là cái tên thiếu gia không biết trời cao đất dày của Lôi gia. Lôi Long, tra được ở đâu không? Video này đã sử dụng giải mã IP ẩn danh. Nhân viên kỹ thuật của chúng ta đang phân tích. Khoảng nửa tiếng nữa sẽ có kết quả. Dám động vào người phụ nữ của tôi muốn cậu ta tan xương nát thịt. The film was translated and narrated by M Media. Lôi thiếu gia, anh sao anh lại đem Diệp đại tiểu thư bắt tới đây? Diệp gia chính là gia tộc lớn thứ hai Vân Quốc đấy. Gia tộc lớn thứ hai thì sao? Lôi gia tôi ở Vân Quốc được quốc chủ che chở đấy. Chỉ cần công nghệ cốt lõi sản xuất chip nằm trong tay tôi, Lôi gia tôi có thể cùng Nhậm gia ngồi ngang hàng. Lôi Long, quốc chủ che chở Lôi gia các người là hy vọng các người có thể nắm giữ công nghệ cốt lõi để mang lại phúc lợi cho Vân Quốc, không phải để anh dương cờ của ông ta làm mơ làm gió. Quyền lực nằm trong tay tôi. Làm thế nào? Tôi quyết định. Làm nhiều điều bất nghĩa, ắt sẽ tự diệt. Người yêu mới của Nhậm Tiêu Giao tôi đã bắt cóc về rồi. Cậu giúp tôi đem tình cũ của cậu ta mang về đây luôn đi. Lôi thiếu gia, Thư Tình đã ly hôn với anh ta rồi. Tôi thấy không cần thiết đâu. Cho dù đã ly hôn, tôi cũng phải để anh ta nếm trải cảm giác bị người khác cướp mất người yêu là như thế nào. Tôi lạnh Lôi thiếu gia, tôi đi làm ngay đây. Chỉ là Lôi thiếu gia, sau khi thành công, Thư Tình Kha thiếu gia, sao anh lại đến đây? Thư Tình, tôi nghe ngóng được Lôi gia đầu tư một dự án phim ảnh. Lần này mời đến từ Vân Quốc, đạo diễn và biên kịch hàng đầu, chắc chắn sẽ gây bão. Tôi vất vả lắm mới có được cho cô tư cách thử vai nữ chính. Có hứng thú không? Đạo diễn và biên kịch hàng đầu. Vậy thì tôi chắc chắn có hứng thú rồi. Vậy thì đi nhanh thôi, buổi thử vai sắp bắt đầu rồi. Tôi đi trang điểm lại, rồi thay quần áo đã. Đừng trang điểm nữa, dù sao đến đó cũng phải cởi ra thôi. Đạo diễn sốt ruột lắm rồi, đi thôi. Kha tá, anh gan hùm mật gấu rồi sao? Dám bắt cóc Diệp tiểu thư? Đương nhiên anh ta không dám. Là tôi bắt cóc đấy. Lôi thiếu gia, tại sao anh lại bắt cóc Diệp tiểu thư vậy? Kha tá, hôm nay anh gọi tôi đến để thử vai sao? Thử vai không phải là ở những nơi như thế này chứ? Thư Tình, Diệp tiểu thư cũng được tôi mời đến đây để bàn dự án. Hai vị đây là thân phận gì cơ chứ? Một vị là thiên kim của gia tộc thứ hai ở Vân Quốc, một vị là đại minh tinh số 1 Vân Quốc. Phòng họp bình thường sao mà được chứ? Đây chính là phòng họp mà tôi đặc biệt chuẩn bị cho hai vị đấy. Nào, đại minh tinh, mời ngồi. Đây chính là cách Lôi ra các người tiếp đãi khách sao? Thư Tình, đừng giãy giụa nữa, cô không thoát được đâu. Kha tá, anh đúng là kẻ tiểu nhân bị ổi. Thư Tình, cô đừng trách tôi, muốn trách thì trách Nhậm Tiêu Giao kia đi. Anh ta không chỉ cướp đi của Lôi gia quân cờ quan trọng trong việc bố trí ngành giải trí Mộng Hồng Lâu, còn cướp đi Diệp tiểu thư mà Lôi thiếu gia để ý nữa. Lôi thiếu gia, tôi và Nhậm Tiêu Giao đã ly hôn rồi. Anh ta sẽ không vì tôi mà đưa ra bất kỳ sự thỏa hiệp nào đâu. Một ngày là vợ chồng, 100 ngày là ân nghĩa. Tôi thấy cậu ta vẫn còn tình cảm với cô đấy.
Anh Tiêu Giao thích là tôi. Thư tình cô ta tính là cái gì chứ? Anh Tiêu Giao tận tụy chăm sóc cô ta mấy năm, cô ta lại đối xử với anh Tiêu Giao như thế nào? Lấy được một tấm thiệp mời của Nhậm gia, liền ly hôn với anh Tiêu Giao. Tưởng mình bay lên cành cao là có thể làm phượng hoàng sao? Còn nghĩ trước mặt bao nhiêu người chế nhạo anh Tiêu Giao, muốn đuổi anh ấy ra khỏi sảnh tiệc. Loại người hám giàu ghét nghèo như cô ta, kẻ mắt cao hơn đầu. Nếu tôi là anh Tiêu Giao, nhìn cô ta bị trói trên ghế sofa tát tay, trong lòng chắc hẳn sẽ rất vui. Các người đó nhất định đừng thả cô ta ra. Anh Tiêu Giao mà biết cái loại phẩm chất ti tiện này của cô ta, vợ cũ có chỉ số thông minh tụt dốc, ở bên ngoài Tiêu Giao khoái hoạt, chắc chắn phổi cũng phải tức nổ tung lên mất. Diệp tiểu thư, đừng tưởng rằng cô là thiên kim của đại gia tộc thứ hai, tôi liền sợ cô. Dù sao tôi cũng là đỉnh lưu của giới điện ảnh Vân Quốc. Sao cô có thể bôi nhọ tôi như vậy? Tôi ly hôn với Nhậm Tiêu Giao có gì sai? Anh ta chẳng qua chỉ là một nhân viên giao đồ ăn bất tài vô dụng. Anh ta có điểm nào xứng với tôi? Thư tình, cô có biết vì sao Diệp Gia Hân có thể nắm quyền đại gia tộc thứ hai Vân Quốc không? Còn cô vĩnh viễn chỉ là con rối bị người khác điều khiển thôi. Cô sẽ không ngây thơ cho rằng cô trở thành minh tinh là vì vẻ đẹp trời phú của cô đấy chứ. Tư bản nâng cô từ từ nổi lên, tư bản đạp cô chính là một bãi bùn nhão. Diệp tiểu thư vừa rồi mắng cô là vì cứu cô đó. Đáng tiếc thật. Diệp tiểu thư, cô thật sự là đang bảo vệ tôi sao? Lôi Long, anh chắc chắn đã hiểu lầm rồi. Tôi với Thư tình chẳng thân chẳng quen. Cô ta sống hay bỏ mạng có liên quan gì đến tôi đâu. Nếu như nhất định phải nói có quan hệ gì đó, thì cô ta cùng lắm cũng chỉ là tình địch của tôi thôi. Tôi còn mong cô ta biến mất ấy chứ. Diệp Gia Hân, những lời này của cô lừa được người khác chứ không lừa được tôi đâu. Diệp gia các người là đối thủ cạnh tranh mạnh nhất để Lôi gia trở thành đại gia tộc thứ hai. Cô tưởng rằng tôi không hiểu cô sao? Cô xinh đẹp, thông minh, dám làm dám chịu, là người phụ nữ mà Lôi Long tôi thích nhất. Tôi vốn dĩ định đến cầu hôn cô, nhưng sau đó nghe nói cô xuất ngoại rồi. Sau khi tôi biết tin này đó, thật sự là đau lòng vô cùng. Lôi Long, anh không cần phải đau lòng. Cho dù tôi không xuất ngoại, cũng không thèm để ý đến loại người vô sỉ như anh. Diệp Gia Hân, cô ăn nói với Lôi thiếu gia kiểu gì vậy? Cô còn tưởng mình là đại tiểu thư Diệp gia bất khả chiến bại sao? Bây giờ cô chẳng qua chỉ là tù nhân dưới tay Lôi thiếu gia. Cậu nổi nóng cái gì chứ? Diệp tiểu thư, cô nói đúng, tôi không nên đau lòng. Nhưng mà cô không thoát khỏi lòng bàn tay tôi đâu. Tối nay ở đây, tôi sẽ cho cô hiểu rõ một chút thế nào gọi là khoái cảm tột độ. Chuyện tốt như vậy, để tôi cho cậu trải nghiệm trước. Anh Tiêu Giao, cuối cùng anh cũng đến rồi. Gia Hân, là anh đến muộn, khiến em phải chịu uất ức rồi. Thằng nhóc này có chút thú vị. Nhanh như vậy đã tìm được tới đây rồi. Tôi còn đang nghĩ tới việc cùng Gia Hân trải qua đêm đẹp, rồi gửi video cho cậu xem đấy. Lôi thiếu gia không cần cảm thấy tiếc nuối. Tối nay, tôi sẽ khiến cậu cảm thấy đặc biệt khó quên. Có tình mới rồi, mà người cũ liếc mắt nhìn cũng không thèm nhìn sao? Thư tình, sao cô lại ở đây? Còn không phải vì cái tên cặn bã như anh sao? Nếu không phải vì anh đắc tội với Lôi thiếu gia, thì Thư tình sao phải chịu cái khổ da thịt này? Không phải tại anh lừa tôi đến đây sao? Vô sỉ. Anh Tiêu Giao, cứu Thư tình trước đi. Khoan đã. Nhậm Tiêu Giao,
Cậu dám bước thêm một bước nữa thì máu của hai người phụ nữ này sẽ bắn lên người cậu đấy. Nói đi, cậu muốn gì? Tôi muốn Mộng Hồng Lâu. Sau khi cho cậu rồi, cậu chắc chắn có thể tha cho hai người họ chứ? Chỉ cần lấy được thứ tôi muốn, chắc chắn sẽ thả người. Mộng Hồng Lâu thôi mà, cho cậu là được chứ gì. Một công ty giải trí nhỏ nhoi cũng đáng để cậu tốn công sức lớn bắt cóc cả hai người họ tới đây như vậy. Tôi là Lôi Long của Lôi gia. Tại buổi đấu giá, cậu dám trước mặt bao nhiêu người làm nhục tôi? Cậu không cân nhắc hậu quả sao? Đúng vậy, tôi khuyên anh nên ngoan ngoãn nghe lời, nếu không thì anh và cả hai người họ đều phải bỏ mạng. Hợp đồng thỏa thuận cổ phần. Đây là thái độ cầu xin người khác của cậu sao? Sao? Vẫn chưa đủ tốt sao? Cậu, anh Tiêu Giao không thể cho anh ta. Mộng Hồng Lâu không chỉ là công ty giải trí, mà cho dù anh có cho anh ta cũng sẽ không tha cho chúng ta đâu. Đàn ông nói chuyện, đàn bà đừng có xen vào. Nhậm Tiêu Giao, anh có thể đừng làm loạn nữa được không? Nếu không cả ba chúng ta đều bỏ mạng ở đây mới được sao? Ồn ào quá đi. Lôi Long, hợp đồng tôi đã đưa cho cậu rồi, cậu nên thực hiện lời hứa của mình đi chứ. Nhậm Tiêu Giao, cái thái độ cầu xin người khác này của cậu khiến tôi rất khó chịu. Bây giờ tôi hối hận rồi. Cái loại công ty giải trí rác rưởi này, cậu chỉ có thể mang đi một người thôi. Cậu bắt cóc vợ cũ của tôi, lại bắt cóc người phụ nữ tôi đang thích. Chẳng phải là muốn tôi rơi vào tình thế khó xử sao? Cậu có từng nghe qua một câu nói chưa? Trẻ con mới phải lựa chọn, còn tôi muốn tất cả. Đừng nói là hai người, cho dù cậu có trói 20 bà vợ của tôi cũng có năng lực đảm bảo các cô ấy không hề tổn thương. Dựa vào cái gì? Dựa vào việc cậu đi vay 1 tỷ sao? Chút tiền này đối với tôi mà nói căn bản không đáng là gì. Lôi ra tôi có tiền có quyền, tùy tiện động ngón tay một chút là có thể diệt cậu. Nhậm Tiêu Giao, ngoan ngoãn đem Mộng Hồng Lâu tặng cho Lôi thiếu gia, sau đó mang theo người phụ nữ kia mau chóng cút đi. Còn về cái này, tối nay chúng tôi phải sủng hạnh tốt một chút. Cái tên chó săn như cậu làm thật là tốt. Anh, cậu vừa mới chạm vào môi người phụ nữ của tôi, bây giờ cậu tự phế hai tay cầu xin tha thứ. Tôi còn có thể cân nhắc thả một trong hai người các người đi. Cặn bã, tôi thấy cậu là không muốn để hai người phụ nữ này sống nữa phải không? Khoan đã. Phụng mệnh quốc chủ, kẻ nào dám động đến Diệp tiểu thư, bỏ mạng. Quốc chủ Long Đặc Sứ. Long Đặc Sứ. Anh Tiêu Giao, em còn tưởng rằng không thể gặp lại anh nữa rồi. Sao có thể chứ? Sau này anh sẽ không bao giờ để em rơi vào bất kỳ nguy hiểm nào nữa. Diệp gia này rốt cuộc có địa vị gì? Long Đặc Sứ là người dưới trướng quốc chủ, vừa truyền lời của thư ký Lý. Không thể nào, Diệp gia bọn họ không có tư cách đó. Chỉ có Lôi gia tôi mới được quốc chủ che chở. Lôi Long, nhà các người không phải làm chip rất tốt sao? Sao không lắp một cái vào đầu cậu đi? Lẽ nào cậu không nhìn ra Long Đặc Sứ là người tôi mời đến sao? Thằng nhãi danh, khẩu khí lớn thật đấy. Tôi biết rồi, anh ta nhất định là diễn viên cậu thuê. Diễn viên của anh diễn xuất còn vụng về lắm đấy. Nhậm Tiêu Giao, lần sau thuê diễn viên có thể thuê người diễn giỏi hơn một chút được không? Hai người các người bớt nói vài câu đi.
Một kẻ công tử bột bị nữ thần vứt bỏ. Một thiếu gia hào môn sắp phá sản. Hai kẻ hấp hối sắp bỏ mạng. Chẳng lẽ cậu bị nghiện diễn kịch rồi hả? Hay là tôi tìm đạo diễn Vương quay cho chúng ta mấy người một bộ phim người lớn. Tôi đóng nam chính, hai cô ta hầu hạ tôi, còn cậu làm chó ở bên cạnh nhìn. Đủ rồi. Vân Quốc Trấn Quốc Chi Bảo ở đây. Tất cả quỳ xuống. Xong rồi. Đây quả thật là Long Đặc Sứ. Tôi quay về làm sao đối mặt với ba đây. Đa tạ Long Đặc Sứ hôm nay tương trợ. Tên nhóc này nhìn thấy Vân Quốc Trấn Quốc Chi Bảo lại không quỳ, trừ khi... Không được, mình phải rời khỏi đây trước. Không sao, để cậu ta cút đi. Chỉ là thằng hề nhảy nhót mà thôi. Nhậm tổng, thư ký Lý hẹn cậu nói chuyện. Cậu ta là nhậm tổng của Nhậm gia. Được, tôi ở nhà đợi anh ta. Đi thôi. Thư ký Lý, dưới 1 người, trên vạn người cũng đến nhà tìm cậu ta. Anh Tiêu Giao, anh nói xem, cái tên xúc sinh đội lốt người này nên xử lý thế nào đây? Cậu dám động vào tôi được quốc chủ che chở đấy. Dạ Hân, muốn tát cậu ta thế nào thì cứ tát. Có bất cứ chuyện gì xảy ra, tôi chịu trách nhiệm. Đánh tôi. Nhậm Tiêu Giao, Diệp Gia Hân, tôi sẽ khiến các người bỏ mạng không có chỗ chôn. Lôi thiếu gia, tôi còn lương thiện hơn cậu nhiều. Tôi còn đặc biệt vì Lôi gia cậu lên kế hoạch cho một đám tang xa hoa. Hôm nay tôi tạm thời không lấy mặt cậu. Đến lúc đó cả thù mới hận cũ tính chung. Thư tình. Chuyện gì xảy ra vậy? Là anh Tiêu Giao phái người đến cứu chúng ta. Đều là người của Diệp tiểu thư. Tôi chẳng qua chỉ kéo dài thời gian thôi. Cảm ơn Diệp tiểu thư. Nhậm Tiêu Giao, anh rất có trách nhiệm. Nhưng nếu không có Diệp tiểu thư, chắc hẳn chúng ta đã phải chôn thân ở đây rồi. Anh rất dũng cảm, nhưng vẫn không thể bù đắp được khoảng cách giữa chúng ta. Tôi không hối hận khi ly hôn với anh. Anh tự lo liệu đi. Đúng rồi, hội chợ thương mại tuần sau chúng ta gặp lại. Hội chợ thương mại. Cảm ơn màn trình diễn đặc sắc của Thư tiểu thư. Hội chợ thương mại sắp bắt đầu. Giá chip năm nay 10.000 một con. Bạch Khắc, trưởng phòng giao dịch xuất khẩu chip của Tháp Quốc. Ai muốn mua thì mang theo hiệp nghị của các người đến chỗ tôi ký hợp đồng. Ai không muốn mua, cửa ở đằng kia, cút ra ngoài. Giá cả tăng gấp 3 lần so với năm ngoái. Tháp Quốc quá xấu xa. Giá gấp 3 lần. Chúng tôi không sản xuất được, nhưng chúng tôi vẫn phải mua. Nếu cứ tiếp tục như vậy, sang năm sẽ còn đắt hơn. Người nghèo ở nước chúng tôi đến điện thoại cũng không mua nổi nữa. Nếu các người thấy đắt, vậy thì có thể không mua mà. Chỉ là không có sự giúp đỡ của Tháp Quốc tôi, mấy người vô dụng như các người, cái gì cũng không sáng tạo ra được. Hôm nay tôi chỉ ở đây nửa tiếng. Ai cần thì nhanh chóng lên. Điều Quốc mua, Hàn Quốc mua, Lạp Quốc mua. Vân Quốc tôi không mua.
Đây là hội nghị mang tầm toàn cầu đấy. Cậu ta chỉ là một thằng giao đồ ăn, cũng dám ở đây mà ăn nói lung tung. Nhậm Tiêu Giao, Diệp tiểu thư đưa anh đến tham gia hội chợ thương mại cấp cao nhất của Vân Quốc đã là ân huệ đặc biệt lắm rồi. Chỗ này không có phần cho anh lên tiếng. Đồ bỏ đi. Lĩnh vực chuyên môn của cậu là ăn bán. Những lĩnh vực khác cậu hoàn toàn không biết gì, còn không ngoan ngoãn mà câm miệng đi. Tôi thấy những chuyện cô không hiểu, ngược lại rất thích phát biểu. Cậu là ai? Dựa vào cái gì mà đại diện cho Vân Quốc? Giao dịch chip của Vân Quốc trước giờ vẫn luôn là Lôi Hổ ra cùng tôi đối chiếu. Cậu cũng nói là trước đây rồi. Bây giờ do tôi tiếp quản. Đã hỏi qua tôi chưa? Lôi Hổ gia, chủ tịch của Lôi gia, trưởng phòng giao dịch xuất khẩu chip ở Vân Quốc. Lôi Hổ gia, hôm nay giải quyết ổn thỏa chuyện này, chúng ta lại tiến hành giao dịch. Kha thiếu gia, không sao chứ? Đầu gối còn đau không? Lôi Hổ gia, lần trước chính là hai tên súc vật này bắt nạt chúng ta, còn đánh con trai của ngài nhập viện. Kha thiếu gia yên tâm, hôm nay ở đây so tài không phải là vũ lực. Giao dịch chip liên quan đến thể diện quốc gia. Hôm nay ai dám gây sự ở đây chính là đối đầu với quốc chủ. Lôi Hổ gia, ngài đã biết chuyện này quan trọng, còn cố ý gây rối ở hội chợ thương mại. Ngài đang muốn bỏ mạng sao? Kẻ gây rối là anh. Giao dịch chip giữa Vân Quốc và Tháp Quốc bao nhiêu năm nay đều do Lôi Hổ gia phụ trách. Đến khi nào thì đến lượt cái thứ bỏ đi như anh này? Bình tĩnh, đợi thư ký của quốc chủ đến. Tôi muốn bọn chúng phải xin lỗi con trai tôi, sau đó quỳ xuống bỏ ra ngoài. Nhậm Tiêu Giao, anh quá vô tri rồi. Lôi Thành vốn dĩ không gọi cái tên này, là Lôi gia ở đây đã dốc sức gây dựng 20 năm ngành công nghiệp sản xuất chip, nắm giữ toàn bộ Vân Quốc, mạch máu công nghệ đỉnh cao nhất. Quốc chủ để biểu thị sự tôn trọng đối với Lôi gia mới đem Lôi Thành đổi thành cái tên này. Đồ bỏ đi. Dựa vào quan hệ giữa Lôi gia và quốc chủ, cho dù tôi dùng ngón chân để nghĩ cũng có thể nghĩ ra được giao dịch chip đó sẽ luôn nằm trong tay Lôi gia. Nhậm Tiêu Giao đừng có mơ mộng nữa. Cho dù mặt trời mọc ở đằng Tây, quốc chủ không để Lôi Hổ gia phụ trách nữa, cũng không đến lượt cái thứ giao đồ ăn thối tha như anh. Ngủ trên xe điện cũng có thể mơ được giấc mơ đẹp như vậy. Chất lượng giấc ngủ của anh cao thật đấy. Mấy con cún ở đầu thôn sủa, các người cũng sủa theo. Các người thật là ngu xuẩn. Đối với các người mà nói, chuyện khó như lên trời. Đối với tôi mà nói, chỉ là tiện tay thôi. Nhân lúc thư ký Lý chưa đến, cậu cứ tranh thủ mà khoe khoang đi. Dù thư ký Lý có gặp tôi, cũng phải quỳ xuống dập đầu. Đại nhân Lý đến. Nhậm Tiêu Giao, anh đúng là không biết trời cao đất dày. Thư ký Lý là người thân cận nhất, bên cạnh quốc chủ là thư ký hàng đầu. Dưới một người, trên vạn người. Anh dám bất kính với ông ta? Đợi lát nữa xem, cậu còn không biết mình bỏ mạng như thế nào đâu. Thư ký Lý, ngài đến rồi. Thằng nhãi này lại dám gây rối trật tự. Tôi là người phụ trách giao dịch chip, tuyệt đối không cho phép chuyện này xảy ra. Cậu nói đúng. Người đâu? Bắt cái tên cặn bã này, phế hai chân rồi ném ra ngoài cho chó ăn.
Lôi Hổ gia không còn là người phụ trách nữa rồi. Cái gì? Thư ký Lý, ngài nói gì vậy? Tôi hiểu rồi. Lôi Hổ gia phát minh ra chip mới, mang lại lợi ích cho dân Vân Quốc, cho nên chắc chắn không chỉ đơn giản là người phụ trách. Tỉnh mộng chưa? Lý, thư ký Lý. Lôi Hổ gia không phải là người phụ trách, vậy ai là người phụ trách? Người nắm quyền thực sự sau lưng Nhậm gia chính là tại hạ. Tôi thấy là mộng của cậu còn chưa tỉnh thì có. Cái chức người phụ trách này có quan hệ gì đến cậu chứ? E rằng cậu đến cả chữ chip viết như thế nào còn không biết ấy chứ. Nhậm Tiêu Giao, anh đừng có mà ăn nói ngông cuồng. Người đứng đầu Nhậm gia là Nhậm tiểu thư. Vị trí quyết định tầm nhìn. Tầm nhìn của anh quá hạn hẹp rồi. So với Nhậm tiểu thư thì khác nhau một trời một vực. Dù cô ấy có để ý đến anh thì giữa hai người cũng căn bản không hợp nhau. Người giao đồ ăn cũng chỉ là người giao đồ ăn thôi. Anh đến xách giày cho Nhậm Phỉ Phỉ còn không xứng. Ai muốn xách giày cho tôi vậy? Nhậm tiểu thư, tôi đang nói cái tên phế vật này đấy. Anh ta may mắn mang họ Nhậm, còn thật là mặt dày vô sỉ, coi mình là người Nhậm gia rồi. Anh ta xứng sao? Có phải miệng cậu ta bôi thuốc thụt rồi không? Cứ phun lung tung ra ngoài. Cậu ta còn không dám nói mình là người Nhậm gia. Vậy mà cậu ta lại nói cậu ta là người nắm quyền của Nhậm gia. Đây chính là câu chuyện cười hay nhất mà tôi từng nghe trong năm nay đấy. Buồn cười lắm sao? Lát nữa khi các người quỳ xuống cầu xin tha thứ sẽ còn buồn cười hơn đấy. Phỉ Phỉ, những thứ cần lấy tôi đều đã lấy được rồi. Tôi cũng nên quang minh chính đại bước ra trước màn rồi. Cung nghênh Nhậm tổng trở về. Em trai, cậu đúng là đã trưởng thành rồi. Nhậm tiểu thư, cô gọi anh ta là gì? Nhậm tiểu thư, nhà cô chẳng phải chỉ có một mình cô thôi sao? Sao cô lại còn có một người em trai nữa? Chẳng lẽ lời đồn đại thiếu gia Nhậm gia kế thừa Nhậm thị, Thiên Kim lại chỉ là con nuôi là sự thật sao? Vẻ mặt kinh ngạc của các người thật sự rất buồn cười. Kha thiếu gia, cái thằng giao đồ ăn này có xứng đáng mang họ Nhậm không? Nhậm tổng, tôi đùa với ngài thôi. Mấy ngày nay ruột gan tôi không được khỏe, đến nỗi lôi cả não ra ngoài rồi. Ngài là nhân trung long phượng, minh tinh trên trời. Tốt, vậy thì tôi phạt cậu ra nhà vệ sinh tìm não về cho tôi, ăn vào mà bổ. Tôi chọn ngày đến thăm mẹ cậu. Được, tôi đi ngay đây. Với tư cách là người nắm quyền của Nhậm gia, có người nói miệng tôi bôi đầy thuốc thụt. Nhậm tổng, là tôi ăn nói không đúng mực. Tôi thật đáng bỏ mạng. Ngài nể mặt Thư Tình, tha cho tôi đi. Thư Tình ở chỗ tôi còn có thể dùng chút ân tình nào sao? Lôi cô ta xuống, phế nát cho chó ăn. Thư Tình, cô cứu tôi với. Tôi vì cô, tôi đã trèo lên giường của bao nhiêu người đàn ông rồi hả? Nhậm Tiêu Giao, anh sao lại chưa từng nói cho tôi biết? Không phải là tôi chưa từng nói, mà là cô chưa từng tin. Nếu như lúc đầu tôi biết anh là tổng giám đốc của Nhậm gia,
tôi làm sao có thể ly hôn với anh chứ? Nếu như tôi sớm biết cô là kẻ tham phú phụ bần, The film was translated and narrated by M. tôi căn bản sẽ không kết hôn với cô. Cô nói không sai. Địa vị quyết định tầm nhìn. Địa vị của cô quyết định cô chỉ có thể nhìn mặt người khác mà sống. Vì một chút tiền mà trèo cao đạp thấp. Tôi không phải là kẻ hám lợi. Tôi chỉ là cho rằng giữa chúng ta có khoảng cách. Chính vì như vậy tôi mới ẩn giấu thân phận, muốn dùng tình yêu của tôi để bù đắp những khoảng cách này. Tôi đã chăm sóc cô chu đáo suốt 5 năm. Nhưng kết quả thì sao? Cô không những không cảm ơn, mà còn ngay khi vừa nhận được thiệp mời đã lập tức tìm tôi ly hôn. Sự nghiệp của cô khởi đầu, thiệp mời của cô, còn cả cô, cái thân phận người dẫn chương trình mà cô tự hào, có cái nào không phải là tôi ở sau lưng cô âm thầm vận hành sao? Không thể nào, không thể nào. Anh chỉ là một thằng giao đồ ăn. Tất cả mọi thứ của anh đều là tôi cho anh. Có phải anh đang diễn kịch không? Anh muốn lừa tôi tái hôn? Thư tình, tôi có cần thiết tìm nhiều người như vậy đến diễn kịch với cô không? Hôm nay tôi nhắc lại với cô một lần nữa. Kể từ giây phút cô ly hôn với tôi và cô không còn bất cứ quan hệ gì. Vậy giữa chúng ta chẳng lẽ 5 năm tình cảm cũng không là gì sao? Anh sẽ không vì vừa mới quen cô ta anh đã không cần tôi nữa rồi sao? Cô chỉ nói đúng một nửa. Tôi và Gia Hân từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau, có thể nói là thanh mai trúc mã. Sau khi tôi kết hôn, cô ấy mới xuất ngoại. Giữa chúng tôi không hề có bất cứ liên lạc nào cho đến khi cô muốn ly hôn với tôi, cô ấy mới về nước. Cô nói chúng tôi vừa mới quen nhau. Cô sai rồi. Nhưng cô nói tôi đã yêu cô ấy. Cô không sai. Dạ Hân, lấy anh nhé. Trái tim bầu trời. Anh Tiêu Giao, em đương nhiên đồng ý rồi. Đủ rồi. Đây là hội chợ thương mại, không phải chỗ để làm mai. Hai nhà các người liên hợp lại thì mua được bao nhiêu chip của tôi chứ? Chỉ là chip 10.000 một cái thôi mà, có gì mà mua không nổi. Người Tháp Quốc chúng tôi bán cho các nước khác 10.000 một cái, bán cho người Vân Quốc các người vậy thì 1 triệu một cái. Ai bảo người Vân Quốc các người vừa ngốc vừa lắm tiền, đến cả chip cũng không chế tạo ra được. Ông bán vẫn còn rẻ quá đấy. Ông bán cho chúng tôi phải 1 tỷ một cái, như thế mới kiếm được nhiều tiền. 1 tỷ thì 1 tỷ. Tất cả những người có mặt ở đây nghe cho rõ đây. Các người tìm tôi mua chip 10.000 một cái, người Vân Quốc tìm tôi mua chip 1 tỷ một cái. Tốt lắm. Dù sao người Vân Quốc chúng tôi cũng không mua. Không mua, vậy thì đừng dùng điện thoại nữa. Chúng ta có thể dùng chip nhà làm. Lôi Hổ Gia quản lý ngành chip bao nhiêu năm nay đã sớm nghiên cứu ra chip của Vân Quốc chúng ta rồi. Hơn nữa không hề kém chip của Tháp Quốc các người. Lôi Hổ Gia, cậu hỏi thử chứng minh thư của Lôi Hổ Gia xem là màu gì. Bằng sáng chế sản xuất chip của Vân Quốc, tôi đã sớm chuyển nhượng hết cho Tháp Quốc rồi. Không đúng, phải là tổ quốc của tôi. Đúng là một tên hán gian. Năm đó ông bắt cóc mẹ tôi,
lừa lấy bằng sáng chế của Nhậm gia tôi, bây giờ lại đem công nghệ cốt lõi của Vân Quốc tôi bán đứng cho ngoại tặc. Bây giờ giữa tôi và ông không chỉ có thù nhà, còn có hận nước. Muốn trách thì trách lão già Nhậm kia quá ngốc. Vì một người đàn bà lại đem công sức nghiên cứu vất vả hơn 20 năm cùng bằng sáng chế khoa học kỹ thuật chuyển nhượng miễn phí cho tôi. Những uất ức mà ba tôi phải chịu, tôi sẽ khiến ông trả lại gấp trăm lần. Lôi Hổ gia, chưa bàn đến ân oán giữa Nhậm gia và Lôi gia ra sao. Quốc chủ đối đãi với ông bao năm nay thế nào? Ông làm như vậy có xứng với ngày ấy không? Quốc chủ, ai cho tôi tiền, người đó chính là quốc chủ của tôi. Bây giờ các người còn nói các người có thể tự mình chế tạo chip sao? Nếu như vừa rồi các người không mua, vậy thì bây giờ 2 tỷ một cái. 2 tỷ đó, sao anh không đi ăn cướp đi? Ngành công nghiệp chip của các người bây giờ sớm quay về thời kỳ đồ đá rồi. Cho dù chúng tôi có ra giá trên trời, chẳng phải các người vẫn phải mua hết sao? Đừng nói 2 tỷ, các người bán tôi 20 đồng tôi cũng không cần. Các vị, đây là chip do chúng tôi tự nghiên cứu và phát triển của Vân Quốc của chúng ta. Thần Long Nhất Hào đã qua kiểm nghiệm khoa học của nhiều quốc gia. So với chip của Tháp Quốc, tốc độ tăng gấp 10 lần, hiệu năng tăng gấp 100 lần. Vân Quốc lại có thể nghiên cứu phát triển ra loại chip lợi hại như vậy. Tôi muốn mua thật nhiều. Đây là báo cáo kiểm nghiệm của các nước. Nhậm tổng, giá của Thần Long Nhất Hào ít nhất cũng phải 500.000 một con chứ nhỉ? Vân Quốc chúng tôi chú trọng cùng nhau làm giàu, coi thường những kẻ có chút ưu thế liền ra giá trên trời. Lũ tiểu nhân, chip của chúng tôi chỉ bán 1.000 tệ một con. Hơn nữa sau này còn truyền thụ kỹ thuật chế tạo chip cho các nước anh em, hỗ trợ khoa học kỹ thuật của các vị. Nếu có nguyện vọng, có thể ở bên phải ký kết hiệp nghị giao dịch của chúng ta. Tôi muốn mua. Tôi muốn mua. Mấy người đừng mua của cậu ta, tôi giảm giá. Tôi cũng 1.000 tệ một con. Ai thèm mua rác rưởi của các người? Bán cho tôi trước đi. Không thể nào. Ngành công nghiệp chip tôi đã sớm bán đứt cho Tháp Quốc rồi. Vân Quốc sao có thể sản xuất chip nữa chứ? Vậy thì tôi cho ông bỏ mạng cũng phải hiểu rõ. Lúc trước quốc chủ bảo ông mua Mộng Hồng Lâu, ông tưởng Mộng Hồng Lâu chỉ là để quay phim tài liệu về chế tạo chip thôi sao? Đó chẳng qua chỉ là chiêu bài che mắt người khác mà thôi. Thật ra Mộng Hồng Lâu là chuỗi cung ứng khoa học kỹ thuật tự chủ mà quốc chủ đã âm thầm gây dựng suốt 20 mấy năm qua. Cậu nói bậy. Người quốc chủ tin tưởng nhất là tôi. Sao có thể có chuỗi cung ứng thứ hai được? Ông ăn cây táo, rào cây sung, đầu quân cho Tháp Quốc, tiết lộ cơ mật chip. Ông tưởng quốc chủ không biết những chuyện này của ông sao? Sao có thể? Đó chính là mưu tính 10 năm của tôi. Đưa Lôi Hổ ra ngoài, phế 2 chân của ông ta. Cậu đưa ông ta đến trước mộ mẹ tôi tạ tội. Chị Phỉ Phỉ, chuyện tiếp theo giao cho chị. Anh Tiêu Giao, chúng ta đi thôi. Các người đi không được. Có người không cho Tiêu Giao rời đi. Chị Phỉ Phỉ, chị không phải là muốn đổi ý đấy chứ? Không, là quốc chủ muốn đến.